Chào mừng các bạn đến với kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Thế giới tội phạm luôn ẩn chứa những góc khuất đen tối và đầy rẫy những bí ẩn khó tin. Đôi khi, sự tàn bạo của con người vượt xa mọi tưởng tượng, biến những vụ án mạng thành những màn hành quyết man rợ, gây chấn động cả thế giới. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào top 6 vụ án mạng kinh hoàng, nơi các nạn nhân bị tước đoạt mạng sống không thương tiếc. Từ những âm mưu tình ái đến thù hận mù quáng, mỗi vụ án đều mang một màu sắc riêng, nhưng tất cả đều có chung một điểm, sự tàn nhẫn đến tột cùng. Liệu hung thủ là ai? Động cơ thực sự đằng sau là gì? Hãy cùng Văn Tùng Siêu Kỳ Án khám phá sự thật trong video tổng hợp hôm nay. Đừng quên nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ câu chuyện nào nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. 2. Thế lực ngầm chống lưng phía sau lò mổ rùng rợn nhất Serbia. Vào năm 2021, ở một ngôi nhà nằm ở vùng ngoại ô nông thôn bên ngoài thủ đô Belgrade, Serbia, bất ngờ bị lực lượng cảnh sát đột kích. Khi nhìn từ bên ngoài, ngôi nhà này trông không có gì khác biệt so với những ngôi nhà thông thường. Tuy nhiên, khi cảnh sát tiến hành khám xét, họ phát hiện một cánh cửa bí mật trong gara dẫn xuống một căn phòng ngầm bí ẩn. Trong căn phòng này, họ tìm thấy một máy xay thịt công nghiệp, nhưng điều khủng khiếp là chiếc máy này không được sử dụng để xay thịt động vật. Một nhóm tội phạm đã biến chiếc máy xay thịt thành công cụ để nghiền nát con người. Trước khi đưa nạn nhân vào máy, chúng thực hiện những hành vi tàn bạo như tra tấn, lấy nội tạng và xẻ cơ thể thành từng phần nhỏ. Những phần cơ thể bị nghiền nát sau đó được chúng bỏ vào túi và mang tới sông Danube để phi tang. Vậy bằng cách nào mà tội ác rùng rợn này cuối cùng cũng được phơi bày? Đó là bởi chính các thành viên trong nhóm tội phạm đã tự ghi lại quá trình này bằng ảnh và video. Chúng chia sẻ những hình ảnh ghê rợn này với bạn bè để khoe khoang, hoặc gửi cho kẻ thù như một lời đe dọa và cảnh báo. Nhóm tội phạm này tin rằng việc sử dụng những chiếc điện thoại được mã hóa chuyên dụng sẽ bảo vệ chúng không bị phát hiện những việc làm phi đạo đức. Chúng không hề nghĩ rằng hệ thống mã hóa này có thể bị bẻ khóa. Và tất nhiên, điều không tưởng đã xảy ra. Các chuyên gia công nghệ đã giải mã được nội dung bên trong điện thoại của chúng, từ đó hé lộ chuỗi tội ác kinh hoàng. Không chỉ dừng lại ở đó, vụ án còn bất ngờ vạch trần sự liên quan của một số quan chức thực thi pháp luật và giới chức Serbia, khiến dư luận bàng hoàng và chấn động. Hầu hết mọi người đều quen thuộc với các ứng dụng tin nhắn như Messenger, WhatsApp, Telegram và Signal, những nền tảng phổ biến cung cấp mã hóa để bảo mật tin nhắn. Các ứng dụng này được cho là an toàn đến mức các nhà chức trách không thể truy cập hoặc đọc được nội dung mà người dùng trao đổi. Tuy nhiên, nhóm tội phạm này không sử dụng những ứng dụng thông thường đó, mà dựa vào những chiếc điện thoại đã được sửa đổi với phần mềm mã hóa chuyên dụng do Sky Global, một công ty Canada sản xuất. Những chiếc điện thoại Sky này được quảng cáo như một công cụ bảo mật tối ưu với mã hóa mạnh, tin nhắn tự hủy và đặc biệt là khả năng xóa dữ liệu từ xa chỉ với một thao tác. Tuy nhiên, vào năm 2019, các cơ quan chức năng châu Âu đã bắt đầu một cuộc điều tra xuyên quốc gia vì nghi ngờ rằng những chiếc điện thoại này chủ yếu được các tổ chức tội phạm sử dụng. Quá trình điều tra đã dẫn họ đến một máy chủ sao lưu được đặt tại Pháp. Đến năm 2020, một đơn vị chuyên về giải mã đã thành công trong việc bẻ khóa tính năng tin nhắn nhóm trên những chiếc điện thoại Sky. Nhờ đó, các nhà chức trách có thể bí mật đọc được hơn 2 triệu tin nhắn và làm sáng tỏ một loạt các âm mưu tội ác. Thật trùng hợp, đây cũng là thời điểm mà các vụ án mạng kinh hoàng tại ngôi nhà với căn phòng ngầm bí ẩn ở Serbia bắt đầu được thực hiện. Qua việc giải mã, các nhà chức trách châu Âu đã phát hiện những bức ảnh và thông tin cực kỳ ghê rợn, từ đó nhận thấy mức độ nghiêm trọng của sự việc. Họ quyết định chia sẻ bằng chứng này với chính phủ Serbia. Ngay sau khi sở hữu thông tin này, phía Serbia nhanh chóng xác định được rằng một trong những nghi phạm chính là người có tên tuổi và có nhiều mối quan hệ đặc biệt. Điều này đã đẩy vụ án lên một tầm vóc nghiêm trọng hơn bao giờ hết. Nhân vật tên tuổi này là Veljko Belivuk, thường được gọi là Belivuk. Belivuk là thủ lĩnh của một nhóm tội phạm tại Serbia có tên là Principi. Trong khu vực Balkan, các băng nhóm tội phạm hoạt động vô cùng phức tạp, nhưng có hai phe phái cầm đầu chính, nhóm Kavak và nhóm Skanjari. Họ là những đối thủ không đội trời chung trong cuộc chiến đẫm máu, và băng nhóm Principi của Belivuk
đã chọn liên minh với Kavak, một trong những băng đảng buôn lậu chất cấm xuyên quốc gia khét tiếng nhất châu Âu. Băng nhóm của Bilderberg chủ yếu bao gồm những kẻ côn đồ đường phố và những tay chân thực thi cho các băng đảng. Trong đó có nhiều cổ động viên cuồng nhiệt của đội bóng đá Partizan Belgrade. Thông thường, mọi người nghĩ rằng các cổ động viên bóng đá chỉ đơn giản là những người hay gây rối, thì ở Balkan, đó là một vấn đề nghiêm trọng. Các nhóm cổ động viên nơi đây mang đậm tính lịch sử, chủ nghĩa dân tộc và sân vận động thường trở thành nơi tuyển dụng lý tưởng cho các tổ chức tội phạm. Với Bilderberg, chiến tranh giữa các băng nhóm không chỉ dừng lại ở đụng độ thông thường. Nó bao gồm cả các vụ ám sát bằng bom xe, bắn tỉa và hàng loạt phương thức bạo lực khác. Trong cuộc chiến này, nhóm của Bilderberg tuân thủ một nguyên tắc đáng sợ: không có mạng người, không có tội phạm. Để thực hiện điều đó, chúng đã thiết lập một địa điểm chuyên dụng để xử lý kẻ thù, nơi mà chúng gọi là lò mổ. Đây là nơi các thành viên của băng nhóm thực hiện những hành vi tàn ác nhằm xóa sạch mọi dấu vết của nạn nhân. Những gì chúng ta biết về những hành động ghê rợn này chủ yếu đến từ lời khai của 3 thành viên trong nhóm đã quyết định trở thành nhân chứng, đồng thời từ bản cáo trạng và các tin nhắn được giải mã từ hệ thống điện thoại được mã hóa bảo mật mà băng nhóm sử dụng để lên kế hoạch tước đoạt mạng người. Đến nay, vụ xét xử liên quan đến Bilderberg và đồng phạm vẫn đang diễn ra, và mọi chi tiết được hé lộ tiếp tục khiến dư luận Balkan bàng hoàng. Hiện chưa có nghi phạm nào bị kết án và các bị cáo đều phủ nhận mọi cáo buộc. Tuy nhiên, nhà chức trách đã cung cấp nhiều bằng chứng, bao gồm hình ảnh và dữ liệu từ hệ thống điện thoại mã hóa. Theo đội điều tra, nạn nhân đầu tiên của lò mổ từ các bằng chứng thu thập được cho thấy người này từng là bạn thân của Bilderberg và cũng là một thành viên trong nhóm. Nhưng Bilderberg nghi ngờ anh ta là kẻ phản bội. Trong các tin nhắn được giải mã, Bilderberg nói rõ: "Gã này đã gài bẫy tôi. Nếu mọi việc suôn sẻ, trong vài ngày nữa anh ta sẽ đến lò mổ." Bilderberg cũng không hề che giấu ý định của mình. "Tôi không thể chờ đến lúc lấy mạng anh ta." Đến ngày vụ việc kết liễu xảy ra, camera giám sát tại nhà Bilderberg đã ghi lại hình ảnh các thành viên trong băng nhóm, bao gồm cả Bilderberg, xuất hiện trước khi nạn nhân đến. Sau đó, camera đột ngột bị tắt. Hành động này rõ ràng để che giấu bằng chứng về sự hiện diện của nạn nhân. Thế nhưng, điều mỉa mai là băng nhóm của Bilderberg lại tự mình tạo ra bằng chứng bằng cách chụp lại toàn bộ quá trình gây án. Những bức ảnh này, dù ghê rợn và tàn ác, đã được giải mã, từ đó cung cấp một cái nhìn rõ ràng về cách băng nhóm này hoạt động. Trong hình ảnh, nạn nhân bị khắc chữ kẻ phản bội lên lưng. Theo lời khai của nhân chứng, anh ta đã bị tra tấn tàn bạo, phần đầu bị xử lý bằng rìu, cơ thể bị phân chia làm nhiều mảnh và sau đó bị cho vào máy xay thịt. Cuối cùng, phần thịt này bị cho vào các túi nhỏ và ném xuống sông Danube. Nạn nhân tiếp theo bị đoạt mạng vì thuộc băng đảng đối thủ. Hắn bị một người quen phản bội, dụ dỗ với lý do mua súng. Người quen này đã lái xe đưa nạn nhân đến một đồng cỏ gần lò mổ, nơi nhóm của Bilderberg đã phục sẵn. Ngay khi chiếc xe mục tiêu xuất hiện, chúng nhảy ra, tấn công, rồi trói nạn nhân lại, sau đó đưa anh ta lên một chiếc xe tải chở đến lò mổ. Quá trình ra tay tiếp tục được ghi lại và chia sẻ trên ứng dụng Sky. Một trong các bức ảnh cho thấy Bilderberg mặc áo phông đen, đứng bên cạnh nạn nhân. Một thành viên khác, từng cười trong ảnh, sau này đã trở thành nhân chứng hợp tác với đội điều tra. Lần này cũng tương tự như trước, phần đầu nạn nhân bị đứt ra bằng rìu. Ghê rợn hơn, huyết tương của anh ta được dùng để viết tên Koresh, chùm băng đảng đối thủ, lên lưng của anh ta. Sau khi xong việc, các thành viên băng nhóm còn gửi bức ảnh cho thủ lĩnh của băng đảng của nạn nhân, kèm theo lời khiêu chiến. Bilderberg hả hê bình luận: "Gửi cho ngươi một tấm bưu thiếp. Nhìn xem, Mexico ngay giữa lòng Belgrade." Một trong số các nạn nhân điển hình còn có phù rể trong đám cưới của một thành viên băng nhóm của Bilderberg. Để dụ dỗ và đưa người này vào bẫy, nhóm tội phạm đã lên kế hoạch kỹ lưỡng, từ việc theo dõi, tiếp cận cho đến tạo niềm tin mà không để lộ bất kỳ dấu hiệu khả nghi nào. Nạn nhân bị lừa bằng lời hứa sẽ được mua một khẩu súng và được dẫn đến ngôi nhà phía trên lò mổ. Ban đầu, băng nhóm này giả vờ rất thân thiện, chụp ảnh với nạn nhân
và trêu chọc chiếc mặt nạ mà người này phải đeo, với lý do không để lộ địa điểm mua bán vũ khí. Những bức ảnh này còn được chia sẻ giữa các thành viên như một trò tiêu khiển, trong khi nạn nhân vẫn tin rằng mình đang ở đó để mua vũ khí. Nhưng thực chất, toàn bộ tình huống chỉ là một màn kịch tàn nhẫn. Sau đó, các thành viên trong băng nhóm đưa nạn nhân xuống cầu thang để dẫn vào lò mổ dưới căn phòng ngầm. Thậm chí, khi người này vấp ngã, chúng còn cười đùa, coi đó là một sự giải trí bệnh hoạn. Tại lò mổ, Billy Vuk đã lấy một chiếc rìu như thường lệ để xử lý phần đầu của nạn nhân, trong khi các thành viên khác tiếp tục phân chia cơ thể. Những tên tội phạm tàn ác này còn bình phẩm về cơ thể của nạn nhân, chế giễu rằng người này có vấn đề về sức khỏe, từ đầu óc cho đến nội tạng. Tuy nhiên, chuỗi tội ác này đã bị chấm dứt khi lực lượng cảnh sát Serbia đột kích và bắt giữ băng nhóm của Billy Vuk. Liệu điều này có nghĩa rằng công lý đã được thực thi và vụ án đã đến lúc khép lại? Nhưng không. Chính tại thời điểm này, sự thật đen tối về mối quan hệ giữa chính phủ Serbia và các tổ chức tội phạm bắt đầu lộ diện. Trong nhiều năm, đã có nhiều cáo buộc rằng chính phủ Serbia, bao gồm cả Tổng thống Aleksandar Vučić, có liên hệ mật thiết với các băng đảng mafia, trong đó có nhóm của Billy Vuk. Stefan Docinovic, một nhà báo điều tra nổi tiếng ở Serbia, người chuyên vạch trần những mối quan hệ giữa chính trị gia và tội phạm, đã chia sẻ khi được hỏi về băng đảng của Billy Vuk rằng băng nhóm này có mối liên hệ chặt chẽ với Vučić và chính phủ của ông ấy. Thực tế, theo một cách nào đó, có thể nói rằng băng nhóm này được nhà nước tạo ra. Billy Vuk hoạt động dưới sự chỉ huy của cảnh sát. Để hiểu rõ hơn về lời khẳng định này, chúng ta cần quay ngược lại thời điểm năm 2017, 3 năm trước khi các vụ án mạng tại lò mổ xảy ra. Một đoạn video giám sát nổi tiếng ghi lại một vụ tấn công ngay tại trung tâm Belgrade. Sau vụ việc, cảnh sát đã bắt giữ Billy Vuk và đồng bọn, buộc tội họ tham gia vào vụ án mạng này. Đồng thời, cảnh sát cũng tịch thu điện thoại của Billy Vuk, tiến hành kiểm tra và lập báo cáo về các tin nhắn WhatsApp được tìm thấy. Đáng chú ý, báo cáo này sau đó đã được tạp chí Nin công bố, vạch trần những liên hệ đầy nghi vấn giữa nhóm tội phạm và các cơ quan nhà nước. Trên thực tế, báo cáo về các tin nhắn WhatsApp của Billy Vuk lẽ ra không bao giờ được phép lọt vào tay các nhà báo. Tuy nhiên, bằng cách nào đó, các nhà phân tích đã tiếp cận được những tin nhắn này và phát hiện ra nhiều chi tiết gây sốc. Khi xem xét các tin nhắn của Billy Vuk trong khoảng thời gian đó, người ta thấy rằng hắn ta thực tế bị kiểm soát bởi một cảnh sát cấp cao, một trong những người đứng đầu lực lượng hiến binh Serbia. Viên cảnh sát này không chỉ là người đưa ra mệnh lệnh, mà còn đóng vai trò như một thế lực ngầm đứng sau nhóm của Billy Vuk, chỉ đạo các hoạt động phi pháp của nhóm. Ông ta yêu cầu Billy Vuk thực hiện hoặc tránh một số hành vi nhất định, thậm chí can thiệp vào cách nhóm tổ chức và triển khai các kế hoạch trục lợi của bản thân. Đây là điều vô cùng đáng báo động, bởi một nhân vật cấp cao trong ngành cảnh sát lại đóng vai trò chủ chốt trong việc thao túng một băng đảng tội phạm có tổ chức như vậy. Tuy nhiên, còn một sự kiện khác liên quan đến viên cảnh sát này, thậm chí còn gây sửng sốt hơn. Một bản ghi âm bí mật từ một cuộc họp giữa ông ta và các thành viên trong băng nhóm của Billy Vuk đã bị rò rỉ. Nguồn tin cung cấp bản ghi âm này đã liên lạc với nhà báo điều tra Stefan Docinovic, và nhờ đó, đội điều tra có cơ hội tiếp cận bằng chứng độc nhất này. Trong bản ghi âm, viên cảnh sát xuất hiện như người điều hành cuộc họp, trực tiếp thảo luận các vấn đề liên quan đến thế giới ngầm với băng nhóm của Billy Vuk. Đây không phải là một cuộc họp thông thường. Nó mang tính chất xây dựng mối quan hệ và tổ chức, nơi viên cảnh sát tha hóa đó không chỉ hiện diện mà còn đóng vai trò lãnh đạo. Bằng chứng rõ ràng từ bản ghi âm cho thấy, ông ta thực sự là người đứng đầu, chỉ huy các hoạt động của băng nhóm. Như thể ông ta chính là ông trùm thực sự. Các nhà báo tham gia vào cuộc điều tra đã cố gắng đưa bằng chứng này ra ánh sáng. Nhưng đáng tiếc, viên cảnh sát vẫn giữ vững vị trí cao trong ngành mà không bị xử lý thích đáng. Bằng chứng từ các tin nhắn WhatsApp cũng đã làm lộ rõ mối quan hệ sâu sắc hơn giữa Billy Vuk và lực lượng cảnh sát. Một trong những tin nhắn đặc biệt cho thấy, viên cảnh sát đã gửi cho Billy Vuk với lời nhắn: "Hãy kiên nhẫn, Diana đang cầu xin cho anh đây."
Điều này chứng minh mối quan hệ không chỉ là sự hỗ trợ ngầm, mà còn có sự giao thoa giữa quyền lực của nhà nước và thế giới ngầm ở mức độ chưa từng thấy. Trong các tin nhắn bị rò rỉ, viên cảnh sát đã nhiều lần nhắc đến một phụ nữ tên là Diana, và đó chính là Diana Hrkalovic, Bộ trưởng Bộ Nội vụ, như đã được xác nhận trong các báo cáo điều tra mật. Diana Hrkalovic trước đây cũng giữ vị trí quan trọng trong ngành cảnh sát Serbia. Cô ta đã từng là Tổng thư ký Cơ quan An ninh và Thông tin Serbia, đồng thời là cánh tay phải của Bộ trưởng Bộ Cảnh sát. Theo các tin nhắn, viên cảnh sát này hành động như một trung gian, truyền đạt mệnh lệnh của Diana đến Bilivuk. Ông ta thường nói, Diana muốn anh làm điều này, hoặc đi viết tắt của tên cô ta, và sau đó là lời nhắn, muốn anh tránh làm điều kia. Không chỉ truyền đạt mệnh lệnh, ông ta còn đề cập đến các nhân vật cấp cao khác trong hệ thống. Những người này không được nêu rõ danh tính trong các tin nhắn, mà chỉ được gọi bằng những biệt danh như ông chủ và ông chủ lớn. Điều này ám chỉ rằng Diana không hành động một mình, mà các quyết định của cô ta còn nhận được sự phê duyệt từ những nhân vật quyền lực bậc nhất trong bộ máy nhà nước Serbia. Sự thật về Diana Hrkalovic bị phơi bày càng gây thêm chấn động khi cô ta bị cáo buộc đã cố tình che giấu các tin nhắn WhatsApp liên quan đến Bilivuk trước các công tố viên. Những tin nhắn này là bằng chứng không thể chối cãi về hành vi tham nhũng ở cấp cao nhất. Nhưng Diana, với vai trò là viên chức cảnh sát quyền lực thứ hai trong hệ thống, đã lợi dụng quyền lực để bảo vệ chính mình và mạng lưới liên minh với thế giới ngầm. Cuối cùng, Diana bị sa thải, nhưng đó chỉ là bề nổi của vụ bê bối. Liệu đây có phải là vụ bê bối chính trị lớn nhất trong lịch sử Serbia hay không? Câu trả lời là không. Hệ thống tham nhũng và mối quan hệ phức tạp giữa giới tội phạm và các nhân vật cao cấp trong bộ máy nhà nước còn sâu rộng hơn nhiều, biến vụ việc của Diana Hrkalovic chỉ là một mảnh ghép trong bức tranh toàn cảnh đầy đen tối của chính trị và quyền lực tại Serbia. Diana Hrkalovic chỉ bị buộc tội lạm dụng chức vụ và sau đó đã được thả khỏi nhà tù. Vụ việc không dẫn đến bất kỳ hậu quả nào đối với viên cảnh sát liên quan, người mà sau vụ bê bối vẫn đang làm việc trong lực lượng cảnh sát. Những người duy nhất hiện đang ngồi tù là Bilivuk và các thành viên trong băng đảng của hắn. Tuy nhiên, Bilivuk đã phủ nhận mọi cáo buộc liên quan đến các vụ án mạng tại lò mổ và cho rằng mình không liên quan đến những hành động mất nhân tính này. Một chi tiết đáng chú ý khác là tại phiên tòa, Bilivuk khai rằng trước đây hắn từng làm việc để phục vụ lợi ích của Tổng thống Alexander Vučić. Chính phủ của ông Vučić đã cố gắng ngăn chặn lời khai này được công khai. Nhưng nhà báo điều tra Stephen đã nắm được thông tin và quyết định công bố nó, khiến dư luận vô cùng phẫn nộ. Dựa trên những thông tin đã được báo cáo, các nhà báo điều tra Serbia cho rằng những cá nhân tham nhũng trong chính phủ thậm chí còn nguy hiểm hơn cả những băng nhóm xã hội đen như Bilivuk. Lý do rất đơn giản, họ là những người nắm quyền điều hành đất nước, nhưng lại lựa chọn cấu kết với các tổ chức tội phạm để trục lợi. Việc các quan chức cấp cao hợp tác với tội phạm không chỉ làm mất đi niềm tin của công chúng, mà còn phá hủy các giá trị pháp luật và đạo đức, khiến họ trở thành những kẻ còn đáng lên án hơn cả những tên côn đồ mà họ dùng quyền lực để che chở. 3. Vụ sát hại vợ chồng nữ đầu bếp tại bar và túi rác bất thường tố cáo hung thủ. Vào năm 2015, tại thị trấn yên tĩnh Lizer, Bắc Carolina, một vụ án gây chấn động dư luận với những tội ác khủng khiếp và tàn bạo nhất lịch sử của thị trấn nhỏ bé này. Sự mất mát đáng tiếc của một phụ nữ trẻ tên Christina Son và chồng cô là Joseph Kott. Khoảng thời gian đó, hai vợ chồng còn đang chào đón thiên thần bé nhỏ đến với gia đình. Hung thủ được xác định là một người thân thiết của cả hai vợ chồng. Cả hai đã giúp đỡ người này khi người bạn rơi vào hoàn cảnh khó khăn. Nhưng điều nạn nhân không ngờ đến sự giúp đỡ này lại trở thành bi kịch của cả gia đình. Điều đau lòng hơn nữa là Christy và Joseph không phải là nạn nhân duy nhất của kẻ thủ ác này. Vậy, rốt cuộc tại sao từ một tình bạn thân thiết, tin tưởng lại khiến tên sát nhân xuống tay không thương tiếc như vậy? Có điều gì bí ẩn đằng sau hay không? Đầu tiên, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cuộc sống của Christy trước.
Cô sinh ngày 3 tháng 9 năm 1976 tại Madrid, Tây Ban Nha và là con duy nhất của một quân nhân Mỹ. Cha cô là một lính không quân Hoa Kỳ. Do tính chất công việc, ông thường xuyên phải di chuyển từ nơi này sang nơi khác và không có gì ngạc nhiên khi vợ và con gái cũng đi theo. Gia đình không ở lại Tây Ban Nha quá lâu và trong vài năm tiếp theo, họ sống ở nhiều nước tại châu Âu trước khi trở về Hoa Kỳ. Cô con gái bắt đầu đi học ở New Orleans, Louisiana. Nhưng trong vòng 1 năm, gia đình lại chuyển đến Texas, sau đó là Illinois. Và sau đó, Sean đã dành vài năm ở các nước Mỹ Latin. Lối sống du mục này vừa có mặt lợi, vừa có mặt hại cho Christy. Mặt lợi là cô nàng có cơ hội trải nghiệm đa dạng văn hóa và truyền thống khác nhau. Ngoài ra, Christy cũng nói được nhiều thứ ngôn ngữ ngay từ khi còn bé. Nhưng mặt hại là Christy không có quá nhiều bạn bè gắn bó từ nhỏ. Khi cô vừa quen thân với cuộc sống ở một nơi nào đó, thì lại đến lúc phải dọn dẹp đồ đạc để chuyển đi. Nhưng cũng chính nhờ những thay đổi liên tục này đã giúp Christy trau dồi khả năng giao tiếp tuyệt vời. Cô nàng được biết đến là một người ngọt ngào và thân thiện, rất dễ dàng để tìm điểm chung giữa những người bạn mới. Ngoài ra, ngay từ nhỏ, Christy đã năng nổ tham gia các môn thể thao, trong đó có thể dục dụng cụ và bơi lội. Có một thời gian, cô nàng còn tham gia khóa học kickboxing. Ngay khi cô học xong cũng là thời điểm người cha được giải ngũ. Cả gia đình quyết định định cư tại Biloxi, Mississippi. Cũng bắt đầu từ đây, Christy có được những người bạn thật sự thân thiết. Cô nàng cũng tìm ra sở thích mới là nấu ăn. Thời niên thiếu, Christy rất thích chuẩn bị những món ngon khác nhau. Cô nàng rất thích sáng tạo trong căn bếp nhỏ. Những kiệt tác cũng rất được mọi người chào đón và khen ngợi. Cuối cùng, Christy quyết định theo đuổi sự phát triển hơn nữa trong lĩnh vực này. Cô hoàn thành các khóa học về nấu ăn để chuẩn bị cho tương lai tươi sáng. Trong khi gia đình nghĩ cô sẽ trở thành đầu bếp, thì Christy lại bén duyên với diễn xuất. Sau đó, Christy trở thành diễn viên và ngôi sao truyền hình về ẩm thực. Cô nàng là một phụ nữ trẻ đầy tham vọng. Cô sẵn sàng đăng ký vào học diễn xuất chuyên sâu và chuyển đến Los Angeles, cái nôi của điện ảnh quốc tế. Những triển vọng rộng lớn mở ra trước mắt Christy và cô rất thông minh nhanh nhạy để có thể nắm bắt mọi cơ hội để ghi lại dấu ấn của mình. Ban đầu, Christy xuất hiện trong các quảng cáo, biểu diễn trên sân khấu, nhà hát và cũng tham gia vào một số tác phẩm nổi tiếng của Hollywood với tư cách là diễn viên phụ hoặc diễn viên đóng thế. Cụ thể, cô có một vai nhỏ trong loạt phim Terminator, thực hiện những pha nguy hiểm khá mạo hiểm. Năm 2000, cô gái trẻ tốt nghiệp học viện. Nhưng vào thời điểm đó, may mắn vẫn chưa mỉm cười với Christy. Cô vẫn chưa có được vai diễn nào đáng kể hoặc đáng chú ý dù có ngoại hình nổi bật và tài năng rõ ràng. Sau đó, cô quyết định tập trung vào kỹ năng nấu nướng và cả thể thao, biến hai niềm đam mê này thành một công việc kinh doanh khá sinh lợi. Christy đã tham gia một số chương trình truyền hình về ẩm thực nổi tiếng. Điều này đã khiến cô được nhiều người biết đến. Cô nàng cũng trở thành một nhân vật nổi tiếng với gương mặt được công chúng chú ý đến. Christy đã lọt vào vòng chung kết mùa đầu tiên của The Next Food Network Star. Nhưng lần này, vĩ thần may mắn vẫn chưa mỉm cười với cô. Các ban giám khảo có nhiều tranh luận trái chiều về những sáng kiến ẩm thực của cô. Nhưng bù lại, Christy lại ngày càng được nhiều người quan tâm đến. Cô có hàng nghìn người theo dõi qua mạng xã hội. Họ mong ngóng những sáng tạo về ẩm thực và những chia sẻ về cuộc sống của cô. Christy tích cực thúc đẩy lối sống lành mạnh, đưa ra lời khuyên về chế độ dinh dưỡng hợp lý. Thậm chí còn phát triển thói quen tập thể dục của riêng mình để duy trì thể trạng tốt. Khoảng 1 năm sau, Christy đã thành lập và bắt đầu phát triển công ty cung cấp dịch vụ ăn uống của riêng mình. Cô chuyên cung cấp dịch vụ tổ chức tiệc cho nhiều sự kiện khác nhau và cũng bán lẻ các sản phẩm ẩm thực chế biến sẵn. Công việc kinh doanh của cô được mọi người đón nhận vì nó đặc biệt ở chỗ tập trung vào việc ăn uống hợp lý và lành mạnh. Ngoài ra,
Thực đơn của cô còn có các công thức nấu ăn độc đáo của riêng mình, do chính cô tạo ra và hoàn thiện. Chẳng bao lâu, cô gái trẻ dự tính thành lập trang trại của riêng mình, nơi cô sẽ trồng những sản phẩm tốt cho sức khỏe và thân thiện với môi trường. Điều này sẽ giúp cô mở rộng kinh doanh trong lĩnh vực ăn uống. Đồng thời, cô thực hiện các khóa học trực tuyến về dinh dưỡng hợp lý và phát triển một số dự án khác. Năm 2012, cuộc gặp gỡ định mệnh trên truyền hình giữa Christy và Joseph. Anh còn được biết đến với cái tên là JT, từng làm giám đốc casting trong lĩnh vực truyền hình, là người chịu trách nhiệm lựa chọn người tham gia và diễn viên cho nhiều dự án được đánh giá cao khác nhau. Hai người gặp nhau lần đầu tại một studio ở Los Angeles trong buổi casting cho một chương trình ẩm thực. Christy muốn tham gia và tất nhiên là Joseph đã ngay lập tức đồng ý. Anh chàng hơn Christy gần 7 tuổi, đã từng kết hôn, nhưng thời điểm họ gặp nhau thì anh đang làm thủ tục ly hôn. Joseph hoàn toàn bị quyến rũ bởi vẻ đẹp và sự lôi cuốn của cô gái tóc vàng thú vị này. Sau đó, anh bắt đầu tán tỉnh cô. Christy không có ác cảm với sự chú ý của anh chàng. Chẳng bao lâu sau, họ bắt đầu một mối quan hệ lãng mạn. Joseph chia sẻ và ủng hộ ý tưởng của người mình yêu, và họ cùng nhau bắt đầu thực hiện dự án trang trại của riêng mình. Ngay sau đó, cặp đôi quyết định rời Los Angeles và chuyển từ California đầy nắng đến Bắc Carolina. Họ đã bán cơ sở kinh doanh ăn uống khá thành công và có uy tín của Christy và căn nhà của mình ở Hollywood của Joseph. Cả hai đầu tư tất tay cho kế hoạch mở một trang trại. Cặp đôi đã mua một mảnh đất lớn tại thị trấn Lester, có được một ngôi nhà rộng rãi, ấm cúng, cũng như mảnh đất rộng gần 1 mẫu Anh để thực hiện ước mơ của mình. Joseph tiếp tục cộng tác với các kênh truyền hình, nhưng giờ anh chỉ làm việc từ xa. Trong khi người phụ nữ tích cực làm việc để phát triển blog cá nhân của mình về dinh dưỡng hợp lý và lối sống lành mạnh, mỗi người nhìn họ là một cặp đôi lý tưởng. Sự hòa hợp cả trong công việc lẫn cuộc sống. Cho đến tháng 8 năm 2014, cả hai quyết định chính thức hóa mối quan hệ của họ bằng một đám cưới long trọng, với sự tham gia của 100 khách mời, bao gồm người thân, bạn bè, đồng nghiệp, hàng xóm, thậm chí một vài người hâm mộ thân thiết của cặp đôi. 3 tháng sau đám cưới, niềm vui nhân đôi khi cả hai đón nhận tin tức về việc cặp vợ chồng trẻ được lên chức. Sau Tết năm 2015, cả hai đã đi siêu âm và biết được bản thân sắp sửa đón con gái đầu lòng. Người mẹ của Christy đã kể lại việc cô nàng đặt tên cho con gái là Skyler khi hai người nói chuyện điện thoại. Mọi thứ diễn ra hoàn hảo và chuyện mang thai của Christy cũng suôn sẻ. Nhưng niềm hạnh phúc của cặp đôi không kéo dài được lâu. Khi Christy mang thai được 5 tháng, cô đột nhiên biến mất một cách bí ẩn. Cô nàng ngày nào cũng gọi điện thoại cho cha mẹ của mình để nói chuyện, để chia sẻ về bản thân cũng như là hỏi thăm tình hình sức khỏe của họ. Những cuộc gọi đôi khi kéo dài hàng giờ đồng hồ. Tuy nhiên, đến ngày 13 tháng 3 năm 2015, mẹ của Christy không thể liên lạc được với con gái. Lúc đầu, bà cũng không quá quan tâm đến vấn đề này, chỉ nghĩ là cô bận việc nên không nghe. Nhưng tình trạng này lặp lại vào ngày hôm sau. Những cuộc gọi không có ai nhấc máy. Khi bà gọi con rể, cũng có chung tình trạng không có ai trả lời. Đến ngày 15 tháng 3, điện thoại của cả hai vợ chồng đều tắt. Lúc này, người mẹ bắt đầu trở nên hoảng hốt. Vì hai phụ huynh đều sống ở tiểu bang khác của Mỹ, nên không thể đến ngay để kiểm tra cặp vợ chồng trẻ có ổn hay không. Vì vậy, bà đã gọi điện cho người bạn thân của Christy là Cecily sống gần đó, nhờ cô đến để kiểm tra tình hình. Khi người bạn đến nhà thì thấy xe riêng của cả hai vợ chồng đều đang đậu trước sân nhà. Tuy nhiên, khi cô đến gần ngôi nhà thì thấy nó đã bị khóa phía trước và không ai đáp lại tiếng gọi của cô hay tiếng đập cửa. Thời điểm đó, điện thoại của cặp đôi đã tắt được 3 ngày. Điều này làm Cecily dấy lên nghi ngờ trong lòng. Qua cửa sổ, cô nàng thấy những chú chó đáng yêu của cả hai đang bị nhốt trong một căn phòng, điều mà họ chưa bao giờ làm. Người bạn này đã đi quanh nhà để xem xét tình hình. Ngay khi cô vòng qua phía sau thì thấy ổ khóa đã bị phá mạnh, cho thấy đã có ai đó cố tình đột nhập vào nhà hoặc đã vào được nhà. Cecily
đã nhanh chóng gọi điện cho người mẹ đang lo lắng của Christy và báo cảnh sát ngay sau đó. Khi lực lượng chức năng đến hiện trường, bên phía trong nhà là tình trạng hỗn loạn, như thể có người đang cố tìm đồ vật gì đó trong ngôi nhà. Theo gia đình, một số đồ vật giá trị trong ngôi nhà đã bị mất, trong đó có hộp trang sức của Christy và két sắt trong phòng ngủ. Tuy nhiên, lại không có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy đã có tranh chấp xảy ra. Không thấy dấu vết huyết tương để lại. Không có bằng chứng nào chứng tỏ cặp đôi đã bị bắt đi hoặc có nguy cơ không lành. Ngoài ra, hung thủ đã hành động rất cẩn thận. Tên này không để lại bất kỳ dấu vân tay hay DNA nào. Nhưng người thân trong gia đình hy vọng cả hai vẫn còn sống. Nhưng người sĩ quan cảnh sát lại có dự cảm không lành về vụ án này. Người hàng xóm của cặp đôi khá đáng ngờ, nhưng đây cũng chỉ dừng lại ở suy đoán. Trong những ngày đầu, vụ án bị trì trệ vì không có manh mối hay bằng chứng quan trọng nào được tìm thấy. Cặp vợ chồng mất tích không có dấu vết. Họ cũng không có kẻ thù. Việc tìm kiếm trong vô vọng này thật sự là đánh đố phía cảnh sát. Điện thoại của cả hai vợ chồng đều để ở nhà. Lần cuối sử dụng là vào ngày 12 tháng 3 và chỉ nhận các cuộc gọi đến. Đến ngày 13 tháng 3 thì điện thoại đã mất hẳn liên lạc. Cảnh sát quyết định thẩm vấn những người hàng xóm của cặp vợ chồng này để xem gần đây họ có nhận thấy điều gì kỳ lạ hoặc đáng ngờ hay không. Cũng từ đây, họ phát hiện ra một chi tiết đáng ngờ. Vào sáng ngày 15 tháng 3, một hàng xóm sống bên kia đường đã kể lại. Họ thấy một người dân địa phương ném một túi rác lớn vào thùng rác gần nhà Christy. Vào thời điểm đó, anh chàng không nghĩ quá nhiều, nhưng khi nghe tin cả hai mất tích bí ẩn, nên có thể tình tiết này sẽ giúp ích cho việc điều tra. Việc kiểm tra thùng rác đã không còn khả thi vì rác đã được gom mang đi một ngày sau đó. Và bây giờ, nếu họ muốn tìm bằng chứng thì phải đến khu chứa rác để tìm. Nhưng trước tiên cảnh sát sẽ nói chuyện với người địa phương mà hàng xóm nhắc đến kia. Anh ta hóa ra là Robert Jason Owens, sống cùng phố với cả hai, rất quen biết với cặp đôi và thậm chí còn được coi là bạn thân của gia đình. Robert là một người rất thân thiện. Anh ta đã giúp đỡ Christy và Joseph rất nhiều khi họ mới chuyển đến ngôi nhà mới này. Họ đã trở thành bạn bè sau đó. Robert còn được mời đến dự đám cưới của cặp đôi. Thoạt nhìn thì anh ta không có gì đáng ngờ, nhưng hàng xóm đánh giá Robert là một người kỳ lạ và khó đoán. Và khi được thẩm vấn, mọi thứ đã được phơi bày ra trước mắt. Vào ngày 16 tháng 3, Robert bị gọi đến thẩm vấn. Ban đầu anh ta phủ nhận toàn bộ cáo buộc, cũng phủ nhận không biết túi rác lớn nào mà người hàng xóm đề cập. Cảnh sát không có bất kỳ bằng chứng nào để giam giữ người bạn này, ngoài tuyên bố vô căn cứ của người hàng xóm đối diện. Tuy nhiên, tối cùng ngày, tình hình đã được thay đổi đáng kể khi cảnh sát tìm thấy túi rác lớn khả nghi ở bãi rác. Bên trong là những món đồ của gia đình Christy và dấu vân tay không lệch đi đâu được của Robert trên quần áo bị cháy một phần của cặp đôi. Ngoài ra, một chiếc chăn và một món đồ từ nhà của Christy đều dính huyết tương. Bằng chứng này khẳng định nghi ngờ của cảnh sát về việc cả hai đã bị sát hại. Nghi ngờ càng chắc chắn hơn khi họ khám xét nhà của Robert. Những bộ xương người đã cháy đen trong bếp củi của anh ta. Robert sau đó đã bị bắt vì tình nghi là kẻ sát nhân trong vụ án của cặp vợ chồng hàng xóm là Christy. Bất chấp những cáo buộc, Robert kiên quyết không nhận tội. Nhưng sự cứng rắn này không kéo dài lâu. Anh ta đã thú nhận chỉ sau vài giờ, và lời thú tội của anh ta đã gây sốc toàn cục cảnh sát lúc bấy giờ. Robert đã thừa nhận gây ra án mạng kép, nhưng đó chỉ là tai nạn và anh ta không cố ý. Theo đó, vào tối ngày 12 tháng 3, Robert quyết định đến thăm nhà bạn, nhưng đã đi đường rẽ để tránh tông phải chó của hàng xóm, nhưng lại dính phải vũng lầy. Anh ta đi bộ đến nhà Christy để nhờ giúp đỡ đẩy xe ra khỏi vũng lầy. Cặp đôi thân thiện đã nhanh chóng đồng ý giúp đỡ, và trong khi họ cố gắng đẩy xe ra khỏi vũng lầy, thì Robert phía trong xe đã nhầm lẫn giữa chân phanh và chân ga. Anh ta đã tông thẳng vào cặp đôi. Quá sợ hãi sẽ phải ngồi tù vì cướp đi mạng sống của người khác, Robert quyết định không gọi cảnh sát hay dịch vụ khẩn cấp và che giấu vụ việc. Anh ta đột nhập vào nhà của cả hai bằng cửa sau, lấy chăn để di chuyển những người bạn của mình. Trong khi bản thân cũng không chắc họ thực sự đã qua đời hay chưa. Anh ta quấn họ bằng chăn rồi đặt lên xe rồi chở về nhà của mình. Đây cũng là hiện trường thứ hai.
Anh ta giống như những tên đồ tể, dùng thuần thục hung khí và chia nhỏ hai người bạn. Sau khi chia thành các phần nhỏ, anh ta đã đốt bếp và ném họ vào trong lửa hừng hực, với hy vọng có thể xóa sạch dấu vết hoàn toàn. Huyết tương thấm đẫm quần áo và các vật dụng của cặp đôi xấu số. Nhưng thay vì đốt chúng thì Robert lại đem cho vào túi rác rồi vứt đi như rác thải thông thường. Anh ta nghĩ khi người thu gom rác đến thì không ai có thể tìm thấy được điều gì nữa. Sau tất cả những việc này, anh ta còn bình tĩnh thực hiện một vụ cướp. Robert đã lấy trộm tiền và các đồ vật có giá trị. Anh ta đã mang đi tiệm cầm đồ ngay ngày hôm sau. Nhưng điều làm cho cảnh sát dày dặn kinh nghiệm cũng phải sốc là vì sự bình tĩnh của anh ta. Tại nhà Robert, cảnh sát tìm thấy một hung khí dính huyết tương của nạn nhân. Ngoài ra còn da và xương của hai người họ. Anh ta còn không thèm lau chùi gì vì rất tự tin khi không để lại bất kỳ dấu vết nào tại nhà riêng của nạn nhân. Phân tích pháp y đã xác nhận xương và da ở nhà của Robert là của Christy và Joseph. Phía cảnh sát quyết định điều tra sâu hơn về tên sát nhân này. Robert chưa lập gia đình, không có con, cũng không giữ liên lạc với bất kỳ người thân nào. Trước đây anh ta sống ở Asheville, Bắc Carolina, nhưng vào năm 2000 đã mua đất ở Leicester và xây một ngôi nhà tại đây. Cũng từ đây, cảnh sát phát hiện cái tên Robert này còn dính dáng đến một tội ác chưa được giải quyết từ 15 năm trước xảy ra ở Asheville. Vào năm 2000, bạn thân của Robert là Jeff Wenquin, lúc đó mới 18 tuổi, đã biến mất một cách bí ẩn. Robert và Jeff quen nhau từ khi còn đi học, sống gần đó và là bạn bè. Jeff đang được huấn luyện quân sự và cũng làm việc bán thời gian tại Walmart. Ngày 2 tháng 1 năm 2000, sau khi tan ca, Quinn gặp Robert, định lái xe đến Leicester để mua một chiếc ô tô mới, nhưng anh ta không bao giờ trở về nhà. Vài ngày sau, người ta tìm thấy chiếc Mazda bảo hộ của anh ta ở một khu vực khác của thị trấn, đang đậu với đèn pha bật sáng. Bên trong, một trái tim được vẽ trên cửa sổ bằng son môi màu đỏ. Chủ nhân của chiếc xe cũng biến mất từ đó. Chiếc xe còn có dấu vết va chạm trầy xước, có dấu vết sơn của xe khác. Người cuối cùng nhìn thấy Jeff là Robert. Chiếc xe của anh ta cũng bị hư hỏng. Và hóa ra những vết xước đó có chứa sơn từ xe của Jeff. Robert đã kể một câu chuyện kỳ lạ và khó tin về vụ án đó. Ngay sau khi cả hai lái xe tiến về phía Leicester, Jeff đột ngột bảo anh ta dừng lại. Người bạn cho biết anh ấy nhận được một tin nhắn và cần sử dụng điện thoại gấp. Đây là tin quan trọng. Anh chàng yêu cầu Robert đợi và lái xe đến trạm xăng gần nhất. Nhưng 10 phút sau quay lại với vẻ mặt hoảng hốt. Anh chàng nói với Robert rằng kế hoạch của họ đã thay đổi. Sau đó, anh ta lái xe đi không rõ hướng. Trong quá trình đó đã tông vào xe người bạn của mình. Ngoài ra, người ta cũng phát hiện ra rằng Jeff có một mối quan hệ lãng mạn với một người phụ nữ tên là Misty Taylor. Bạn trai cũ của người này là Wesley Smith. Anh ta đã đe dọa Jeff bắt anh ngừng gặp Misty. Taylor, Smith và Robert đã bị thẩm vấn trong vụ án này, nhưng do thiếu bằng chứng nên cả ba đều được thả. Thêm nữa, Misty và Wesley có bằng chứng ngoại phạm, nhưng điều này không xảy ra với Robert. Vì một số tiền lớn mà Jeff mang theo để mua ô tô đã biến mất cùng chiếc máy tính bảng. Phía cảnh sát thời điểm đó không điều tra được bằng chứng nào. Nhưng có một điều kỳ lạ là ngày hôm sau khi Jeff mất tích, một người đàn ông tự xưng là Jeff đã gọi điện đến Walmart xin nghỉ vì bị ốm. Tuy nhiên, đồng nghiệp đã trả lời cuộc gọi cho rằng giọng nói đó không phải là Jeff. Sau khi truy tìm thì phát hiện cuộc gọi được bắt đầu tại một nhà máy của Volvo nơi Robert làm việc. Trong buổi thẩm vấn, Robert khai rằng anh chỉ làm theo việc người bạn nhờ mà thôi. Trước khi Jeff phóng đi, đã nhờ anh ta gọi điện xin nghỉ hộ. Không có bất kỳ bằng chứng hay nhân chứng nào để kết án. Jeff cũng được liệt vào danh sách mất tích kể từ đó. Tuy nhiên, sau 15 năm, Robert lại dính vào vụ án của Christy và Joseph. Cũng từ đây, mọi người mới lục lại vụ án của người bạn lâu năm là Jeff. Họ phát hiện ra một tình tiết mới đầy bất ngờ. Vào tháng 6 năm 2015, vụ án Jeff Quinn được mở lại từ kho lưu trữ và cuộc điều tra được tiếp tục. Thời gian đầu, Robert kể lại y nguyên câu chuyện mà anh ta đã kể hồi năm 2000, cho thấy không có bất kỳ chi tiết nào anh ta có thể thêm mới. Thấy vậy, cảnh sát quyết định điều tra sâu hơn về tài sản của Robert. Tại nhà của anh ta có một tấm bê tông tách rời tại nhà
với tường bao quanh kỳ lạ. Khi xem xét bên trong thì thấy những mảnh xương người nhỏ đã bị cháy thành than. Thật không may, do hài cốt đã quá cũ, không thể xác định DNA. Họ không xác định được đó có phải là Jeff hay không. Khi cảnh sát phỏng vấn hàng xóm còn khiến họ bất ngờ hơn. Một người đàn ông lớn tuổi nhớ lại thời điểm Robert mua đất và xây nhà tại đây. Có một buổi tối, anh ta nhóm lửa nhưng lại có một mùi rất khó chịu khiến họ buồn nôn. Điều này đã gây ám ảnh cho ông lão. Ông còn chất vấn Robert vì gió thổi khiến khói bay hết sang khu ông sống. Ông lão đã suýt ốm một trận thập tử nhất sinh thời điểm đó. Ngay sau đó, hố lửa đã được phủ bằng bê tông. Điều này có vẻ bất thường nhưng cũng không ai nói gì nhiều. Robert sau đó còn tuyên bố xây dựng đài phun nước ngay tại hố lửa đó. Mọi người cũng không nói gì kể từ đó. Mãi cho đến 15 năm sau, khi cảnh sát xuất hiện tại thị trấn Yên Bình này thì ông mới nhớ lại. Cuối cùng Robert đã thú nhận là đồng lõa trong một tội ác và kể một câu chuyện hoàn toàn khác so với năm 2000. Theo anh ta, Jeff đã bị sát hại bởi người chú của mình là Walter Owens. Người chú này được người bạn trai cũ của Misty thuê để trừ khử Jeff, vì anh ta vẫn còn yêu cô nàng rất nhiều. Robert lúc đó không hề biết chuyện gì, anh chỉ được người chú nhờ dẫn dụ người bạn đến chỗ vắng vẻ. Khi cả ba dừng lại ở một khu rừng trên đường đến Leicester, người chú ra lệnh cho họ dừng xe. Ngay khi Jeff bước xuống xe, Walter đã tặng cho anh vài viên kẹo đồng trong yên lặng. Sau đó, hắn ta còn hướng dẫn đứa cháu của mình cách xử lý nạn nhân. Jeff đã bị đốt cháy tại khu nhà của Robert ngay trong đêm đó và được bọc bê tông. Cảnh sát muốn thẩm vấn Walter nhưng đã không còn khả thi vì hắn ta đã qua đời vài năm trước. Cũng không có bất kỳ bằng chứng hay nhân chứng nào tại hiện trường để xác thực câu chuyện của Robert là đúng. Và câu chuyện có vẻ rất thuyết phục. Ban đầu, Robert phải đối mặt với tội danh gây án mạng kép cấp độ 1, xuống tay với 2 nạn nhân, phân nạn nhân và che giấu bằng chứng, trộm và cướp. Tất cả cáo buộc này có thể dẫn đến án tử hình. Nhưng người ta tiết lộ rằng bị cáo đã mắc chứng trầm cảm và rối loạn tâm thần từ lâu. Luật sư của anh ta đã bào chữa cho thân chủ bằng việc Robert đã dùng loại thuốc có tác dụng mạnh. Nhờ chiến lược bào chữa được xây dựng tốt, anh ta được xác nhận là mất trí và bị đưa đến bệnh viện tâm thần thay vì vào tù. Điều này khiến cả cơ quan công tố cũng như người thân của nạn nhân đều không hài lòng. Đồng thời, cuộc điều tra vụ án của Jeff bắt đầu. Từ đó, tên tội phạm cũng có thể thoát khỏi sự trừng phạt. Vào năm 2017, Robert đã đồng ý thỏa thuận nhận tội, thừa nhận tội xuống tay với Christie. Anh ta có thể đổi lấy việc đảm bảo loại bỏ hình phạt tử hình khỏi các bản án tiềm năng. Trong vụ án này, Robert bị kết tội ngộ sát cấp độ 2, chặt nạn nhân và thiêu, trộm và cướp. Tổng cộng, anh ta bị kết án 59 năm tù. Đến năm 2022, Robert thực hiện một thỏa thuận nhận tội khác với chính quyền, lần này liên quan đến trường hợp của Jeff. Tuy nhiên, anh ta chỉ thừa nhận đồng lõa gây án mạng và hỗ trợ che giấu bằng chứng. Đối với tội ác này, anh ta phải nhận thêm 12 năm tù, cộng thêm vào bản án chung thân vốn đã có hiệu lực của anh ta. Sau khi tuyên án, kẻ sát nhân đến tòa án cầu xin sự tha thứ từ người thân của những người mà hắn đã giết. Anh ta một lần nữa nói về sự vô tội của mình, cho rằng mọi chuyện là do một tai nạn đáng tiếc và cho rằng anh ta bị rối loạn tâm thần cũng như ảnh hưởng của thuốc mạnh đã làm suy yếu khả năng phán đoán của anh ta. Tuy nhiên, người thân của Christie và Joseph Court cũng như gia đình Jeff không tin anh ta. Họ chưa bao giờ chấp nhận thuật ngữ gây án mạng không có chủ ý. Những người thân của nạn nhân tin rằng trong cả hai trường hợp, Robert đã hành động có chủ ý và vì động cơ ích kỷ. 4. Vụ án cô gái tuổi teen Heather Reed nổi trên sông sau khi lĩnh 9 viên đạn. Năm 1998, một bản án nghiêm khắc đã được tuyên dành cho 3 thiếu niên trẻ tuổi, Curtis Graham, Randy Wood và Joshua Bagwell. Chúng đã cướp đi sinh mạng người bạn của mình, cô bé Heather Reed, một cách tàn nhẫn. Cả ba bị kết án chung thân, nhưng vẫn khiến nhiều người bất bình trước phán quyết của tòa án. Trong số 3 bị cáo vừa thành niên này, Randy là kẻ duy nhất thể hiện sự ăn năn và cung cấp lời khai chân thực cho cơ quan chức năng. Nhưng điều gì đã khiến những thiếu niên này có thể ra tay tàn độc với chính người bạn của mình? Tại sao mối quan hệ của 4 người đột nhiên xấu đi và dẫn đến thảm kịch này?
Tất cả sẽ được hé lộ trong video hôm nay. Câu chuyện bắt đầu ở Waurika, một thị trấn nhỏ và yên bình nằm ở phía nam tiểu bang Oklahoma, Hoa Kỳ. Vào mùa thu năm 1996, trong một ngôi nhà lớn ở thị trấn này, gia đình Rich gồm 6 người sinh sống cùng nhau. Bà Gail và ông Duane cùng 4 người con, trong đó có Heather, cô con gái út năm ấy vừa tròn 16 tuổi. Heather Rich khi ấy đang là học sinh năm thứ 2 trung học. Cô không chỉ là một học sinh xuất sắc mà còn là thành viên đội cổ vũ, nổi bật với ngoại hình cuốn hút và tính cách thân thiện. Tuy nhiên, Heather cũng là thiếu nữ ưa thích mạo hiểm. Đang bước vào giai đoạn tuổi teen đầy nổi loạn với khao khát khám phá thế giới xung quanh. Cuộc sống của Heather bắt đầu thay đổi sau khi cha cô gặp tai nạn lao động trong một vụ nổ máy biến áp, khiến tài chính gia đình trở nên khó khăn. Mẹ cô buộc phải làm việc nhiều giờ hơn để trang trải cuộc sống và Heather cũng phải gánh vác trách nhiệm chăm sóc cha cùng nhiều công việc trong nhà. Cuộc sống thay đổi đột ngột đã đẩy cô gái nhỏ vào một trạng thái khủng hoảng, với những dấu hiệu ngày càng rõ ràng về sự bất ổn tinh thần. Áp lực và cô đơn khiến Heather dần trở nên khép kín, tỏ ra xa cách với mọi người trong gia đình và có dấu hiệu tự làm tổn thương chính mình. Cô bé thậm chí còn tìm đến chất kích thích để cảm thấy khá hơn. Tối ngày 27 tháng 9 năm 1996, trong trận đấu bóng đá tại trường, Heather đã chỉ đạo đội cổ vũ trong tình trạng say rượu. Hành động này đã dẫn đến việc cô bị đình chỉ học 3 ngày và đối mặt với nguy cơ bị loại khỏi đội cổ vũ. Nhận thấy những dấu hiệu bất thường của con gái, cha mẹ của Heather đã hẹn lịch một buổi trị liệu tâm lý vào ngày 3 tháng 10 để tìm hiểu lý do con gái trở nên bất thường như vậy. Tối ngày 2 tháng 10 năm 1996, một cuộc cãi vã xảy ra giữa Heather và mẹ cô về hóa đơn điện thoại lên tới 300 USD. Một con số không nhỏ đối với gia đình đang trong hoàn cảnh khó khăn. Cha của Heather, ông Duane, đang cần phẫu thuật tái tạo lại da sau tai nạn đó, và mỗi đồng tiền lúc này đều trở nên quý giá. Bà Gail đã cố gắng giải thích với Heather rằng gia đình không thể gánh thêm những khoản chi phí không cần thiết. Bà mong muốn con gái hiểu và quý trọng giá trị của đồng tiền, đồng thời học cách tự lập và kính trọng người lớn. Tuy vậy, sự việc nhỏ nhặt này không ngờ lại trở thành mồi lửa trong câu chuyện bi kịch xảy ra sau đó. Sau khi tranh cãi với mẹ, Heather giận dỗi và tìm cách trốn ra khỏi nhà vào nửa đêm để đi chơi với một người bạn trai mới quen tên là Joshua Bagwell, mà không thông báo cho bất kỳ ai. Sáng hôm sau, ngày 3 tháng 10 năm 1996, Gail gọi các con dậy ăn sáng, nhưng Heather không xuống nhà và phòng của cô bé hoàn toàn trống không. Gail và Duane lập tức tới văn phòng cảnh sát ở Waurika để báo cáo về sự mất tích của con gái. Người mẹ kể lại về cuộc cãi vã hôm qua với Heather. Trong đó, bà đã trách móc cô bé về hóa đơn tiền điện thoại quá lớn và thái độ bướng bỉnh khi từ chối thừa nhận lỗi của mình. Cha mẹ cảm thấy những cuộc trò chuyện không ngừng với bạn bè của Heather đã vượt quá giới hạn, và cả hai đều đồng tình rằng cô bé cần hiểu rõ hơn về trách nhiệm của mình trong gia đình. Tuy nhiên, trong khi gia đình đang cảm thấy lo lắng cho sự an toàn của cô con gái, thì vị cảnh sát Jefferson tỏ ra khá thờ ơ. Đội cảnh sát cho rằng những đứa trẻ 16 tuổi đang trong giai đoạn dậy thì và chỉ bỏ đi trong thời gian ngắn nên không cần lo lắng. Tuy nhiên, bằng linh cảm của người mẹ, Gail nhận thấy có thể con gái đã gặp nguy hiểm. Bà chủ động tìm kiếm khắp thị trấn Waurika và hỏi thăm bất kỳ ai có thể có thông tin về Heather. Cùng ngày hôm đó, bà đến trường trung học Waurika để xin danh sách những học sinh vắng mặt và nhận thấy hai cái tên đáng chú ý, Randy Wood và Joshua Bagwell. Trong đó, Randy chính là người bạn mà Heather đã nói chuyện liên tục, khiến tiền hóa đơn điện thoại lên đến hàng trăm USD. Khi bà Gail liên lạc với Randy để hỏi thăm tung tích của Heather, cậu ta trả lời với giọng điệu bình thản rằng mình không biết cô ấy đang ở đâu và cũng không rõ chuyện gì đã xảy ra.
Mặc dù chàng trai nói có vẻ thuyết phục, nhưng người mẹ vẫn cảm nhận được có điều gì đó không ổn. Randy trả lời như một cái máy, lặp lại một câu chuyện có sẵn và dường như không tỏ ra lo lắng chút nào trước sự biến mất bí ẩn của bạn gái cũ. Đây là điều vô cùng đáng ngờ. Không thu được nhiều thông tin từ Randy, bà Gale quyết định liên hệ với Joshua Bagwell, người mà Heather vừa mới bắt đầu hẹn hò. Khi Gale gọi cho Joshua, bà của cậu nghe máy và giải thích rằng cậu đang nghỉ ngơi sau một bữa tiệc vào tối hôm qua và bà không muốn đánh thức cháu mình. Người bà từ chối gọi cháu ra, đồng thời tiết lộ rằng bà đang dọn dẹp chiếc xe kéo trong sân, nơi đám trẻ đã tổ chức tiệc đêm trước. Khi bà Gale hỏi thăm về Heather, bà của Joshua cho biết không thấy cô bé tối qua. Sau khi hỏi thăm và không nhận được thông tin gì rõ ràng từ những người bạn của Heather, cha mẹ cô ngày càng lo lắng và lái xe khắp nơi trong thị trấn để tìm kiếm tung tích con gái. Một ngày dài trôi qua trong vô vọng. Mỗi nỗ lực tìm kiếm của bà Gale và ông Duane đều không mang lại kết quả. Họ quay trở lại sở cảnh sát để báo cáo lần nữa và yêu cầu được giúp đỡ. Lần này, lực lượng chức năng mới chính thức tham gia vào cuộc tìm kiếm. Suốt một tuần tiếp theo, cảnh sát cùng gia đình đều nỗ lực tìm kiếm nạn nhân mất tích, nhưng vẫn không có dấu vết nào của Heather. Hy vọng tìm thấy cô gái còn sống càng trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Vào tối ngày 9 tháng 10 năm 1996, tại một trang trại ở Texas, một chủ trang trại cùng cháu gái của ông đã tình cờ phát hiện một cơ thể trôi nổi trên Belknap Creek, một dòng suối nước động ở phía Texas của sông Red. Ban đầu, người chủ trang trại tưởng rằng đó chỉ là con bê trôi từ thượng nguồn, nên đã bắn 2 phát từ khẩu súng trường cỡ nòng 22 để vật thể lạ chìm xuống. Tuy nhiên, sáng hôm sau, ông kinh hoàng nhận ra nó vẫn trôi nổi trên mặt nước, và đó không phải là con bê như ông tưởng, mà là một thiếu nữ. Da của nạn nhân được phủ lớp bùn dày. Rõ ràng có ai đó đã cố tình làm vậy để che giấu và khiến nạn nhân khó bị phát hiện. Khi các thợ lặn kéo nạn nhân lên bờ, người ta phát hiện khuôn mặt cô gái bị biến dạng nghiêm trọng với nhiều vết đạn do súng hoa cải gây ra, cho thấy nạn nhân đã bị bắn ở cự ly rất gần. Sau đó, cảnh sát nhanh chóng có mặt tại hiện trường và xác định nạn nhân là Heather nhờ chiếc nhẫn vàng đính kim cương, món quà sinh nhật mà cô bé nhận được khi tròn 16 tuổi. Các giám định pháp y sau đó xác nhận rằng nạn nhân đã bị bắn tới 9 lần. Trong đó có 1 phát vào phía sau đầu và 8 phát vào lưng. Sự ra đi bi thảm của Heather là một cú sốc lớn với gia đình và bạn bè. Cô gái nhỏ được tìm thấy trong tình trạng bị biến dạng nghiêm trọng đến mức gia đình không được phép nhìn mặt lần cuối. Và những bức ảnh khám nghiệm được cho là gây ám ảnh sâu sắc cho đội điều tra và bồi thẩm đoàn xét xử vụ án. Không ai có thể hiểu được tại sao một cô gái tuổi teen lại gặp phải cái kết thảm khốc như vậy. Và ai có thể tàn nhẫn đến mức xuống tay với nạn nhân đến thế. Tin tức về sự ra đi đầy đau đớn của Heather khiến người dân bàng hoàng và hoảng sợ. Không ai ở thị trấn nhỏ bé này có thể tin rằng một thiếu nữ hiền lành và tài năng lại ra đi trong một hoàn cảnh bi thảm đến vậy. Randy Wood, bạn trai cũ của Heather, được nhiều người trông thấy trong tình trạng suy sụp khi nhận được thông tin đau thương này. Randy đến cây cầu nơi Heather được tìm thấy. Cậu ta đứng nhìn dòng nước chảy xiết, như thể đang thương xót cho người bạn quá cố. Thực tế, Randy biết nhiều hơn những gì cậu đã nói với gia đình nạn nhân, và cậu ta cũng góp phần khiến nạn nhân qua đời. Cuộc điều tra nhanh chóng hé lộ sự thật rùng rợn. 3 thiếu niên đã biến một buổi tối bình thường ở Waurika thành một vụ tàn sát không ai ngờ tới. Trong nhóm đó gồm một thiếu niên xuất thân từ gia đình giàu có, một người là đội trưởng đội bóng danh tiếng của trường, còn kẻ thứ ba là một tên côn đồ mới nổi. Những gì xảy ra tiếp theo giống như một kịch bản kinh dị từ Hollywood, nhưng đó lại là hiện thực tàn khốc khiến người dân Waurika không thể quên. Ngay khi các thám tử bắt tay vào điều tra, họ gặp cha mẹ của Heather để thu thập thông tin. Bà Gale cho biết đã gọi cho nhiều bạn bè và người quen của con gái để tìm kiếm tin tức,
nhưng bà cảm thấy nghi ngờ Randy Wood và Joshua Bagwell. Mẹ của nạn nhân cho hay bà thấy những học sinh này đang che giấu điều gì đó. Randy và Joshua không thể đưa ra câu trả lời cụ thể cho các câu hỏi từ phía gia đình và các điều tra viên. Khi thăm hỏi thêm qua bạn bè cùng lớp và những người bạn khác của Heather, các thám tử phát hiện ra rằng cô gái có kế hoạch đến một bữa tiệc vào đêm hôm đó. Các thám tử quyết định nói chuyện với Joshua và Randy, những người đã gặp cô gái xấu số lần cuối cùng. Họ hy vọng tìm hiểu chi tiết về bữa tiệc diễn ra trước khi Heather mất tích. Đội trưởng đội bóng thừa nhận rằng cậu ta và bạn mình ở trong một chiếc xe kéo phía sau nhà Joshua, chơi domino và uống rượu suốt buổi tối. Tuy nhiên, chúng đều một mực phủ nhận việc có mặt cùng Heather vào buổi tối trước khi cô bé mất tích. Sau đó, kết quả khám nghiệm pháp y lại đưa đến những phát hiện mới. Trước tiên là số lượng phát súng lên đến 9 lần. Thông thường, ngay cả khẩu súng shotgun của cảnh sát cũng chỉ chứa được 8 viên. Nhưng ở đây, ai đó đã nạp thêm đạn để bắn thêm một phát vào Heather, ngay cả khi cô đã qua đời trong sự đau đớn. Tại sao kẻ thù ác lại cần hành động một cách tàn bạo như vậy? Đáng chú ý hơn nữa là loại đạn double buckshot đã được sử dụng. Đây là một loại đạn có sức công phá lớn. Loại đạn này khá hiếm và chỉ được bán ở một cửa hàng duy nhất trong thành phố. Sau khi kiểm tra hóa đơn, cảnh sát phát hiện Joshua Bagwell đã đến cửa hàng và mua cả một hộp, tức là 20 viên đạn. Theo lời nhân viên cửa hàng, có một thanh niên khác đi cùng Joshua, nhưng không phải người bạn thân Randy, mà là Curtis Ramil, một kẻ thường xuyên ra vào sở cảnh sát vì phạm tội và từng bị giam giữ trong các trung tâm giam giữ thanh thiếu niên. Do đó, Curtis bị tình nghi nhiều nhất, bởi khác với hai chàng trai kia, dù có những hành động đáng ngờ nhưng chúng chưa từng vi phạm pháp luật. Ngay lập tức sau đó, cảnh sát đã tìm đến Curtis để thẩm vấn. Nhà của cậu ta ở một thị trấn khác, nhưng chỉ cách vài cây số từ nơi nạn nhân được phát hiện. Khi đó, Curtis không có ở nhà, nhưng cảnh sát đã nói chuyện với bà của anh ta. Người bà cho biết cháu trai mình biết rõ khu vực đó và thường xuyên đến cây cầu tụ tập cùng bạn bè. Đến ngày hôm sau, các thám tử cuối cùng đã gặp được Curtis. Cậu ta ngay lập tức bị bắt giữ và đưa về văn phòng cảnh sát trưởng ở Waurika. Cuộc thẩm vấn kéo dài hơn 8 giờ nhưng không có gì tiến triển. Lời thú nhận đáng giá nhất của Curtis là về việc sở hữu một loại súng hiếm, súng shotgun Mossberg, với đặc điểm khá đặc biệt là có băng đạn chứa đến 9 viên. Khi khẩu súng bị thu giữ và được kiểm tra, lực lượng an ninh nhanh chóng xác nhận rằng nạn nhân Heather đã bị bắn bằng chính khẩu súng của nghi phạm 19 tuổi này. Đến lúc đó, Curtis mới chịu thừa nhận. Cậu ta khai rằng đã lôi kéo hai người bạn là Randy và Joshua vào vụ án. Sau đó, viết một bản thú nhận chi tiết dài 2 trang. 3 tuần sau sự ra đi đau đớn của Heather, cảnh sát đã bắt được hung thủ đầu tiên. Dựa theo lời khai của tên sát nhân, lực lượng chính thức tiến hành bắt giữ Randy và Joshua để thẩm vấn. Theo lời khai của Curtis, cậu ta đã đưa khẩu súng của mình cho hai người còn lại và yêu cầu chúng bắn vào nạn nhân vô tội, trong khi Joshua chỉ có mặt tại đó. Tuy nhiên, cảnh sát cảm thấy lời khai này không chân thực vì Randy vốn là một học sinh gương mẫu. Sau đó, phiên tòa diễn ra ở bang Texas. Luật pháp tại đây quy định người trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội sẽ bị xử nặng nhất, nên không một ai dám thừa nhận sự thật. Chỉ sau khi cảnh sát kiên trì thuyết phục, Randy mới thành khẩn khai báo về tất cả sự thật đã diễn ra trong đêm định mệnh đó. Tuy nhiên, nghi phạm kiên quyết phủ nhận việc tham gia trực tiếp vào vụ án, khẳng định rằng chính Curtis là người đã nổ súng và khởi xướng việc kết liễu Heather, còn Joshua chỉ đóng vai trò hỗ trợ. Theo lời khai, ngày hôm đó Randy dự định uống rượu cùng bạn bè là Curtis và Joshua. Khi họ đến chỗ hẹn, Heather cũng có mặt ở đó. Cô gái quen biết Joshua và Randy rất rõ, nhưng chưa bao giờ gặp Curtis trước đó, nên không ý thức được mình có thể gặp nguy hiểm. Khi cả 4 người cùng nhau uống rượu,
Heather đã say ngất ngưỡng. Chính vào lúc đó, Curtis đã ngấm men rượu, đã nảy sinh ý định giở trò với cô bạn. Khi Heather tỉnh dậy và thấy mình bị cưỡng ép đã hét lên. Cô bé đã cố gắng đẩy kẻ tấn công ra rồi ngất đi một lần nữa. Curtis cảm thấy lo sợ vì nạn nhân có thể nhớ lại mọi chuyện khi tỉnh táo lại và điều này sẽ gây bất lợi cho cậu ta. Tên này đã từng vào tù nên biết rất rõ nếu phạm tội này sẽ bị đối xử rất tệ trong tù. Do đó, cậu ta đã đề nghị loại bỏ cô gái, cố gắng thuyết phục rằng đây là cách duy nhất để che giấu tội ác. Ban đầu, các chàng trai trẻ coi những lời này như là một trò đùa ác ý. Nhưng Curtis không hề đùa giỡn. Lời khai của Randy cho thấy nếu không thực hiện theo, họ có thể trở thành nạn nhân tiếp theo của tên xấu xa này. Curtis sau đó đã lấy ra một khẩu shotgun từ cốp xe và chĩa vào 3 thiếu niên. Randy và Joshua buộc phải đưa cô bạn của mình vào trong cốp xe của Joshua và đi về phía nhà của Curtis. Nhưng khi còn cách đích vài km, Curtis ra lệnh cho họ rẽ vào cây cầu, lôi Heather ra khỏi xe và đặt cô ở cạnh lan can. Randy và Joshua làm theo tất cả những gì cậu ta yêu cầu. Cô gái thậm chí không thể đứng vững khi 3 kẻ thủ ác đặt nạn nhân nằm xuống đất. Sau đó, Curtis bắt đầu bắn liên tiếp vào Heather. Randy tận mắt chứng kiến tất cả những gì đã xảy ra. Cậu ta rất sợ hãi và không dám nhìn về phía bạn gái cũ. Chỉ trong vài chục giây, Curtis đã bắn hết cả băng đạn shotgun vào Heather. Sau đó Randy và Joshua ném nạn nhân xuống cầu và cả ba nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường. Hai kẻ đồng phạm này đã chứng kiến những gì Curtis đã làm với Heather. Do đó, chúng im lặng vì sợ bị trả thù. Tháng 10 năm 1996, 3 thiếu niên chính thức bị buộc tội bắt cóc và cướp đi mạng sống của Heather Rich. Các điều tra viên gặp phải trở ngại lớn nhất khi đối phó với Joshua Bagwell, kẻ cương quyết giữ im lặng và không thừa nhận bất cứ điều gì. Vì thế, họ đề nghị một thỏa thuận với Randy Wood. Cậu ta được cam kết án tù chung thân với quyền ân xá sau 30 năm, và cậu ta đã đồng ý với điều kiện này. Ngày 15 tháng 10 năm 1996, trước những bằng chứng không thể chối cãi, Curtis chính thức chấp nhận thỏa thuận, nhận án tù chung thân mà không có quyền ân xá sớm. Trong suốt quá trình xét xử, Curtis vẫn giữ thái độ thách thức và không hề tỏ ra hối lỗi. Trong khi bị giam chờ xét xử, cậu ta thậm chí còn tấn công một lính gác, gây thương tích nghiêm trọng trước khi bị khống chế bởi nhiều cảnh sát. Tháng 2 năm 1998, sau hơn 1 năm rưỡi kể từ sự ra đi bi thảm của Heather, phiên tòa xét xử Joshua Bagwell cuối cùng cũng bắt đầu. Tại tòa, luật sư của Joshua không ngừng tìm cách bào chữa, cố gắng làm xấu danh tiếng của chính nạn nhân Heather. Lúc đó, Curtis cũng được phép phát biểu và thay đổi lời khai. Cậu ta cho biết Joshua không hề tham gia vào tội ác và thậm chí không biết về kế hoạch loại bỏ này. Thay vào đó, chính Randy là người đã nổ phát súng khiến nạn nhân qua đời. Bạn trai cũ của Heather không muốn lời thú nhận của mình bị xem là chỉ vì muốn bảo vệ bản thân. Ngay tại phiên tòa, Randy buộc tội các đồng phạm, khẳng định rằng cậu ta chủ yếu vì muốn đòi lại công lý cho cô bạn gái cũ vô tội. Được biết, cha mẹ của Heather đã gặp mặt riêng với Randy sau phiên tòa. Đến ngày 10 tháng 2, Randy xuất hiện trước bồi thẩm đoàn và kể toàn bộ sự thật về những sự kiện kinh hoàng của buổi tối định mệnh đó. Lời khai của cậu ta không để lại chút nghi ngờ nào. Chàng trai trẻ mô tả chi tiết sự tham gia của Joshua và Curtis trong vụ thủ tiêu Heather, cũng như vai trò của Joshua trong việc che giấu dấu vết tội ác. Ngày 14 tháng 2 năm 1998, Curtis Gamble bị kết tội cướp đi mạng sống của người vô tội và bị tuyên án tù chung thân với một bản án 99 năm. Ngày 7 tháng 8 năm 1998, phiên tòa xét xử Randy Wood kết thúc với án tù chung thân nhưng được xem xét ân xá sau 40 năm. Joshua Bagwell cũng phải chịu án tù chung thân, không có quyền ân xá trước thời hạn. Sau đó, cậu ta bị đưa đến cùng trại cải huấn với Curtis. Vào tháng 1 năm 2002, cả hai đã thực hiện một cuộc trốn trại. Hai kẻ sát nhân đã trốn thoát và ẩn náu tại bang Texas trong 10 ngày.
Cuối cùng, những kẻ đào tẩu bị bắt lại và đưa trở về trại giam để tiếp tục thi hành án tù chung thân. Tuổi thiếu niên là khoảng thời gian những đứa trẻ trở nên nhạy cảm hơn bao giờ hết, luôn tò mò và khát khao khẳng định bản thân. Đây cũng là lúc chúng dễ bị cuốn vào những cám dỗ nguy hiểm, có thể chỉ vì một quyết định bốc đồng hoặc ảnh hưởng từ bạn bè xung quanh. Vụ án Heydrich là một bi kịch đau lòng, nhắc nhở chúng ta về những hệ quả khủng khiếp khi thanh thiếu niên sa vào những cuộc vui không có giới hạn. Trong câu chuyện đau lòng này, điều còn lại cho tất cả chúng ta là bài học về tình yêu thương, sự nhạy bén và trách nhiệm khi đồng hành cùng con cái, nhất là trong giai đoạn thử thách nhất của cuộc đời chúng. 5. Vụ án Stacey Rose Caster hạ độc 2 người chồng để lấy tiền bảo hiểm. Vào một buổi sáng trong năm 2005, tại Hoa Kỳ, một người đàn ông tên David Caster đột ngột qua đời trong tình trạng sử dụng quá liều rượu và thuốc. Tất cả chứng cứ tại hiện trường lúc đó cho thấy người đàn ông này đã tự mình làm điều dại dột. Nhưng sau đó, cảnh sát đã phát hiện David bị trúng độc ethylene glycol, một chất có trong nước làm mát xe hơi. Và người ra tay hạ độc lại chính là vợ của ông ấy, Stacey Rose Caster. Tuy nhiên, vụ việc không dừng lại ở đó khi cảnh sát nhận ra sự trùng hợp và quyết định mở lại cuộc điều tra về sự ra đi của ông Michael Wallace, người chồng đầu tiên của Stacey, vào năm 2000. Các nhà chức trách đã phát hiện ra một sự thật kinh hoàng rằng ông Michael cũng bị đầu độc theo cách thức mà hung thủ đã sử dụng với ông David. Đỉnh điểm của sự tàn nhẫn là khi Stacey cố gắng tạo hiện trường giả để đổ tội cho chính con gái ruột mới chỉ 11 tuổi của mình. Tại sao một người mẹ có thể nhẫn tâm đến vậy? Có bí ẩn nào khác ẩn giấu trong tâm trí bất thường của Stacey? Vào buổi tối ngày 11 tháng 1 năm 2000, tại một ngôi nhà nhỏ ở thành phố Westport, tiểu bang New York, người đàn ông trung niên Michael Wallace ngồi lặng lẽ một mình trên chiếc ghế sofa trong phòng khách. Chiếc TV trước mặt ông ta vẫn phát những chương trình quen thuộc, những đoạn quảng cáo ồn ào đan xen với những bộ phim truyền hình dài tập. Nhưng đối với Michael, mọi thứ dường như nhạt nhòa. Người đàn ông cô đơn này không thể tập trung vào bất cứ thứ gì vì cơn đau xâm chiếm tâm trí của mình. Michael cảm thấy cơ thể mình yếu dần đi. Một cảm giác buồn nôn không thể chịu nổi dâng lên từ trong bụng. Đôi mắt trở nên nhòe dần và mồ hôi bắt đầu túa ra khắp trán. Người đàn ông cố gắng nhớ lại xem mình đã ăn hay uống thứ gì lạ, nhưng không thể tìm ra câu trả lời. Chỉ biết rằng trong suốt nhiều tuần qua, Michael đã liên tục cảm thấy mệt mỏi và đau đớn một cách lạ thường. Người vợ cũ Stacey đã từng khuyên chồng đi khám bác sĩ, nhưng Michael cứ nghĩ đây chỉ là những cơn đau vặt vãnh của đàn ông ở tuổi trung niên. Trong giờ phút này, những ký ức về cuộc hôn nhân với Stacey liên tục ùa về trong tâm trí. Năm 1988, Michael Wallace kết hôn với Stacey Rose Caster. Hai người nhanh chóng xây dựng một gia đình nhỏ với 2 cô con gái. Tuy nhiên, dưới vẻ ngoài bình yên của một cuộc hôn nhân hạnh phúc, đã có những căng thẳng, rạn nứt, âm thầm tích tụ và ngày một lớn dần. Stacey luôn cảm thấy Michael thiên vị cô con gái nhỏ, Bree, và điều này khiến cô dành nhiều thời gian hơn cho con gái lớn Ashley. Nhưng sự thiên vị chỉ là một phần khiến cuộc hôn nhân đi vào bế tắc, bởi gia đình họ còn phải đối mặt với khó khăn tài chính triền miên. Michael là một kỹ thuật viên bán thời gian, trong khi Stacey làm việc tại công ty điều phối xe cứu thương, và thu nhập của hai người đều không đủ để mang lại cuộc sống thoải mái cho cả gia đình. Sau hơn một thập kỷ cố gắng, đến năm 1999, cuộc hôn nhân của họ gần như tan vỡ. Cả hai đều có mối quan hệ bên ngoài, nhưng vì các con, họ tạm gác mọi chuyện lại để có thể cùng nhau trải qua mùa Giáng sinh. Nhưng khi Giáng sinh đến gần, Michael đột nhiên mắc phải một căn bệnh bí ẩn. Dù không hề uống rượu, anh lại cảm thấy say xỉn mỗi ngày, cùng với những cơn chóng mặt và buồn nôn kéo dài. Dù đã đi khám nhiều nơi, nhưng các bác sĩ không thể có chẩn đoán chính xác được bệnh tình của Michael. Tình trạng của ông ấy ngày càng tồi tệ, cho đến khi chỉ có thể nằm trên giường hoặc ghế sofa. Cha mẹ và chị gái của Michael vô cùng lo lắng khi nhìn thấy con trai với khuôn mặt tái nhợt và cơ thể sưng phồng trong kỳ nghỉ Giáng sinh.
nhưng chẳng ai có thể giúp gì. Michael chỉ biết nằm đó, hy vọng rằng mọi thứ sẽ tự qua đi. Nhưng điều mà ông không biết đó là thần chết đã đến gõ cửa và chuẩn bị đưa ông đến thế giới khác. Đến ngày 11 tháng 1 năm 2000, tình trạng của Michael ngày càng trở nên nghiêm trọng hơn. Khi đang xem TV, cơn chóng mặt và buồn nôn tấn công người đàn ông ngày một dữ dội hơn. Ngực bắt đầu đau nhói. Vào buổi chiều, ông ấy bị cơn đau hành hạ đến mức không thể nói được câu gì, chỉ có thể nằm thở dốc trên ghế sofa. Vài phút sau, con gái lớn của ông, Ashley, trở về nhà sau buổi hẹn với bạn bè và gọi cha của mình. Michael cố giơ tay cầu cứu cô bé, nhưng ngay lập tức rơi vào trạng thái bất tỉnh. Ashley đã cố gắng gọi xe cứu thương, nhưng tất cả đã quá muộn. Cô bé đã chứng kiến cha mình qua đời tại nhà khi ông 38 tuổi. Sau đó, các bác sĩ dự đoán sự ra đi của Michael là do cơn đau tim. Nếu gia đình muốn hiểu rõ nguyên nhân, họ phải yêu cầu khám nghiệm pháp y. Dù chị gái của Michael quyết tâm yêu cầu khám nghiệm để biết rõ nguyên nhân, nhưng Stacy lại cho rằng sự ra đi của chồng mình không có gì đáng nghi và không muốn cơ thể của người đã từng đầu ấp tay gối với mình phải chịu thêm đau đớn, nên đã từ chối ký vào giấy khám nghiệm tử thi. Vì vậy cuối cùng, bệnh viện không thể tiến hành kiểm tra chi tiết hơn và Stacy cùng cả gia đình đưa người chồng, người cha yểu mệnh về để chôn cất. Điều đáng nói, trước khi qua đời, Michael đã mua bảo hiểm nhân thọ, nên sau khi ông qua đời, Stacy và các con nhận được khoản bồi thường lên đến $55,000. Góa phụ Stacy đã dùng số tiền đó để sửa sang lại căn nhà và đưa hai con gái đi chơi tại công viên Disneyland. Điều kiện kinh tế được cải thiện sau sự ra đi của nạn nhân xấu số. Chuyến du lịch đã giúp ba mẹ con, những người vừa mất đi chồng và cha, dần vượt qua nỗi đau. Đặc biệt là cô con gái lớn Ashley, người đã chứng kiến cha mình qua đời, cũng đã tìm lại được nụ cười. Mối quan hệ giữa cô và mẹ càng trở nên thân thiết hơn sau sự mất mát này. Và mẹ con họ trở thành những người bạn tri kỷ, nương tựa vào nhau để sống sót. Gia đình đã mất đi trụ cột, nhưng dường như không có quá nhiều thay đổi. Tuy nhiên, dù Stacy đã vượt qua nỗi đau, nhưng việc cô dễ dàng tìm thấy mối quan hệ mới ngay sau khi người chồng cũ qua đời không lâu khiến nhiều người bất ngờ. Chỉ vài tháng sau đám tang của Michael, Stacy bắt đầu trò chuyện với nhiều người đàn ông qua mạng xã hội. Thái độ của góa phụ này có vẻ như không phù hợp với một người vừa trải qua sự mất mát lớn. Bỏ qua mọi lời thắc mắc của những người thân, Stacy tiếp tục tìm mọi cách để tiếp cận người đàn ông mới. Đến năm 2001, cô gặp David Caster, một doanh nhân trung niên thành đạt. Ông sở hữu một công ty điều hòa và tích lũy được một khối tài sản đáng kể. David, sau khi trải qua cuộc ly hôn và sống trong sự cô đơn, cũng đang tìm kiếm một mối quan hệ mới trên mạng xã hội. Chính trong hoàn cảnh ấy, ông nhanh chóng bị mê hoặc bởi sự quyến rũ và hình ảnh của một người phụ nữ mạnh mẽ, xinh đẹp mà Stacy luôn thể hiện. Trong mắt David, Stacy dường như là hình mẫu lý tưởng cho một người vợ, một người mẹ đơn thân, đầy nghị lực và hấp dẫn. Chỉ trong vòng 2 năm, đến năm 2003, David và Stacy chính thức kết hôn. Hôn lễ của họ được tổ chức một cách kín đáo và giản dị. Chỉ có một vài thành viên trong gia đình Stacy tham dự. Điều ngạc nhiên nhất đó là gia đình của David, bao gồm cả con trai ông, David Jr., hoàn toàn không biết gì về cuộc tái hôn chóng vánh của cha mình. Sự bí mật này đã tạo nên nhiều câu hỏi về bản chất thực sự của mối quan hệ giữa David và Stacy. Nhưng liệu đây chỉ là một câu chuyện tình yêu đơn giản giữa hai người tìm thấy nhau trong lúc cô đơn, đồng điệu về tâm hồn và muốn nương tựa vào nhau? Hay đằng sau đó là một kế hoạch đầy toan tính? Phải chăng người mẹ kế này đang lo sợ con trai riêng của chồng mới phản đối? Mặc dù cuộc sống hai cô con gái của Stacy đã trở nên ổn định hơn, nhưng cả hai vẫn phản đối việc mẹ mình nhanh chóng tìm người thay thế cha. Điều này khiến cho mối quan hệ giữa hai cô gái và David trở nên căng thẳng trong thời gian dài. Tuy nhiên, khi Ashley tốt nghiệp trung học, mọi thứ dường như thay đổi. David tham dự buổi lễ tốt nghiệp của cô bé,
và không biết từ khi nào, Ashley cảm thấy tự hào như thể ông là người cha ruột, một người cha giàu có và chân thành. Cô dần chấp nhận David không chỉ là cha kế, mà còn như một người sẽ dắt tay cô vào lễ đường trong ngày cưới khi cô trưởng thành. Nhưng vào lúc mà hai cô gái bắt đầu chấp nhận người cha kế này, một điều tồi tệ đang âm thầm xảy ra trong gia đình mà họ không hề biết. Chỉ sau 2 năm hôn nhân, mối quan hệ giữa Stacy và David bắt đầu rạn nứt nghiêm trọng. Những cuộc cãi vã liên tiếp nổ ra giữa họ, và đến chiều ngày 22 tháng 8 năm 2005, tình hình trở nên tồi tệ hơn bao giờ hết. Hai vợ chồng đã xảy ra một cuộc tranh cãi lớn. Trong cơn hoảng loạn, Stacy Caster bấm số 911, giọng vô cùng run rẩy và hoảng sợ. Bà ta kể về cuộc cãi vã gay gắt giữa mình và David vào tối hôm trước. Stacy mô tả rằng sau khi tranh cãi, David đã uống hết một chai rượu và tự khóa mình trong phòng ngủ. Đã hơn 7 giờ trôi qua mà không có phản hồi nào từ phía David, mặc dù bà ta đã nhiều lần gõ cửa. Lo lắng vì cánh cửa bị khóa từ bên trong, Stacy đành phải gọi cảnh sát để nhờ giúp đỡ. Không lâu sau, lực lượng an ninh đã có mặt tại ngôi nhà và buộc phải phá cửa phòng ngủ sau khi không nhận được bất cứ phản hồi nào từ người trong phòng. Cảnh tượng bên trong khiến tất cả phải sửng sốt. David Caster nằm bất động trên giường, không mặc quần áo và không còn dấu hiệu sống. Xung quanh giường, họ thấy một chai nước ép cranberry đã uống cạn cùng 2 chiếc cốc thủy tinh. Trong một chiếc cốc vẫn còn chút chất lỏng màu xanh lá, không phải nước ép cranberry. Điều kỳ lạ hơn là ở cạnh giường có một chai nước làm mát xe hơi được mở nắp và một phần chất lỏng đã tràn ra thấm vào tấm thảm. Khi các chuyên gia pháp y kiểm tra kỹ lưỡng, họ phát hiện trong dạ dày của David có chứa ethylene glycol, một chất kịch độc có thể gây tổn hại nghiêm trọng đến hệ thần kinh, thận, tim và cướp đi mạng sống của nạn nhân chỉ sau thời gian ngắn sử dụng. Ethylene glycol được sử dụng làm chất chống đông, là thành phần chính trong dung dịch làm mát xe. Và đáng sợ hơn, nó có vị ngọt, dễ khiến nạn nhân uống nhầm. Dấu vết trên cơ thể David cũng cho thấy ông qua đời do ngộ độc ethylene glycol. Tuy nhiên, một câu hỏi lớn được đặt ra: liệu đây có phải là một vụ ngộ độc vô tình, hay có một âm mưu đen tối nào đó đang diễn ra? David, một người đàn ông tỉnh táo, không có lý do gì để uống nhầm nước làm mát, nhất là với những dấu hiệu rõ ràng cho thấy có sự sắp đặt. Stacy, với đôi mắt đỏ hoe và giọng nức nở, kể lại rằng mối quan hệ giữa cô và David gần đây rất căng thẳng. Và chính sự mất mát của cha David vài tuần trước đã gây cú sốc tinh thần lớn cho ông. Nhưng liệu sự đau buồn này có đủ để giải thích cho sự ra đi bất thường của David Caster? Hay đằng sau nước mắt của Stacy còn có một sự thật khủng khiếp hơn? Những lời kể của người vợ không đủ để xua tan nghi ngờ của cảnh sát, bởi người được hưởng lợi nhất thông qua sự việc đau lòng này chính là bà ta. Sự ra đi của David được đội khám nghiệm pháp y kết luận rằng ông đã tự mình làm điều dại dột đó. Một kết luận không gây quá nhiều bất ngờ cho những người xung quanh. Ngay cả vợ cũ và con trai duy nhất của ông là David Jr. cũng tin rằng tinh thần của cha mình đã suy sụp từ sau khi ông nội qua đời. Tuy nhiên, một điều khiến David Jr. và những người khác không khỏi thắc mắc là nội dung của di chúc. Theo đó, David để lại toàn bộ tài sản, bao gồm tiền gửi tiết kiệm, công ty, nhà cửa và xe hơi cho Stacy và 2 cô con gái của bà ta. Con trai ruột của David lại không được để lại bất kỳ tài sản nào. Điều này khiến David Jr. vô cùng đau lòng, bởi trong ký ức của anh, mối quan hệ giữa anh và cha vẫn luôn tốt đẹp. Không ai có thể hiểu tại sao David lại phớt lờ con trai mình trong di chúc như vậy. Dù cảm thấy bất mãn, David Jr. cũng đành phải chấp nhận khi bản di chúc của cha đã được xác định là thật. Trong khi đó, Stacy và 2 cô con gái nhanh chóng có những chuyến đi chữa lành sau sự ra đi đột ngột của cha dượng. Họ tiếp tục cuộc sống một cách bình thường và dường như không quá bận tâm đến những biến cố gần đây. Nhưng chính vào thời điểm này, cảnh sát bắt đầu nghi ngờ và chú ý đến những chi tiết bất thường xung quanh sự ra đi của David. Dù báo cáo pháp y cho thấy ông đã từ bỏ sinh mạng,
nhưng cảnh sát vẫn phát hiện nhiều dấu hiệu kỳ lạ tại hiện trường, khiến họ không thể bỏ qua. Điểm đáng ngờ đầu tiên chính là lời khai của Stacy. Bà ta nói rằng trước khi David khóa cửa phòng, ông đã uống rất nhiều rượu và say. Tuy nhiên, trong quá trình khám nghiệm tử thi, người ta không hề phát hiện dấu vết của rượu trong cơ thể David. Ngoài ra, trên chiếc cốc mà David được cho là đã sử dụng để uống nước làm mát, không chỉ có dấu vân tay của David, mà còn có dấu vân tay của Stacy. Khi bị hỏi về điều này, Stacy giải thích rằng cô đã mang cho David một cốc nước ép hoa quả vì ông khát. Và sau khi uống hết cốc nước, David có thể đã dùng chiếc cốc đó để uống nước làm mát xe hơi. Lời giải thích này có vẻ hợp lý, nhưng cảnh sát vẫn không dừng lại. Khi kiểm tra kỹ hơn trong nhà, họ phát hiện ra một chi tiết khác thường. Trong thùng rác nhà bếp có một ống nhỏ thường dùng khi nướng thịt, và trên đó còn sót lại chất lỏng màu xanh lá, giống với lượng lớn dung dịch chống đông được tìm thấy trong chiếc cốc thủy tinh. Điều này lập tức làm dấy lên nghi vấn. Nếu David thực sự làm điều đó, tại sao ông lại cần một ống nhỏ để uống chất độc? Và tại sao nó lại bị vứt vào thùng rác sau khi sử dụng? Câu hỏi này khiến cảnh sát tin rằng có thể David đã không tự làm như vậy, mà chính Stacy mới là kẻ đã sử dụng ống nhỏ để ép dung dịch chống đông vào miệng David khi ông bất tỉnh. Giả thuyết này dẫn đến việc cảnh sát gửi chiếc ống đi phân tích và đồng thời điều tra sâu hơn về quá khứ của Stacy. Kết quả cuộc điều tra hé lộ một sự thật đáng sợ. 5 năm trước, sự ra đi của chồng cũ của Stacy, Michael Wallace, cũng rất đáng ngờ. Các triệu chứng mà Michael gặp phải trước khi qua đời hoàn toàn trùng khớp với triệu chứng của ngộ độc dung dịch chống đông. Thêm vào đó, việc Stacy quyết liệt từ chối khám nghiệm pháp y cho Michael vào thời điểm đó chỉ càng khiến cho vụ án thêm nhiều nghi vấn. Cuộc điều tra ngày càng được mở rộng và cảnh sát quyết định theo dõi nhất cử nhất động của Stacy. Lực lượng an ninh bí mật lắp đặt camera giám sát quanh nhà của nghi phạm để theo dõi mọi hoạt động hàng ngày và nghe lén các cuộc điện thoại. Đáng chú ý, họ còn đặt camera tại nghĩa trang để giám sát 2 ngôi mộ của Michael Wallace và David Caster, 2 người chồng của Stacy. Một chi tiết khiến cảnh sát thêm nghi ngờ là Stacy đã quyết định chôn David, người chồng thứ hai, chung mộ với Michael, người chồng đầu tiên. Theo lời giải thích của Stacy, góa phụ này muốn 2 người đàn ông mà mình yêu sâu đậm được an nghỉ bên nhau, để bà ta có thể dễ dàng thăm viếng họ. Tuy nhiên, theo ghi nhận từ camera, trong suốt 2 năm sau khi David qua đời, Stacy không hề đến thăm mộ như đã nói. Có vẻ như nghi phạm thậm chí còn quên mất phải diễn nét đau buồn nhớ thương 2 người chồng quá cố. Đến năm 2007, 2 năm sau sự ra đi của David, cảnh sát cuối cùng đã có trong tay báo cáo phân tích hoàn chỉnh từ phòng thí nghiệm. Kết quả cho thấy, chất lỏng màu xanh trong ống nhỏ mà họ tìm thấy chính là dung dịch chống đông trong nước làm mát xe hơi. Điều đáng sợ hơn nữa là ống nhỏ này chứa dấu vết DNA của David ở phần đầu và dấu vân tay của Stacy ở phần cao su phía dưới, chứng minh rằng chính Stacy đã sử dụng ống này để ép dung dịch chống đông vào miệng David khi ông bất tỉnh. Không dừng lại ở đó, cảnh sát đã được tòa án cho phép khai quật mộ của Michael Wallace, người chồng đầu tiên của Stacy. Và kết quả khám nghiệm tử thi mới đã hé lộ một sự thật rùng rợn. Trong máu của Michael cũng chứa dấu vết của chất chống đông. Điều này chứng minh rằng cái chết của Michael vào năm 2000 không phải là do bệnh tim như đã kết luận trước đó, mà là một vụ án mạng được lên kế hoạch cẩn thận. Dù đã có trong tay bằng chứng rõ ràng, cảnh sát không vội vàng bắt giữ Stacy. Họ muốn bí mật tìm thêm chứng cứ và có thể khiến Stacy sơ hở. Cảnh sát quyết định mời Stacy đến trụ sở để thẩm vấn lại. Khi biết rằng cảnh sát đã khai quật mộ của Michael để tiến hành khám nghiệm tử thi, Stacy tỏ ra vô cùng căng thẳng và lo lắng. Trong lúc bị thẩm vấn, cô bất ngờ buột miệng nói, "Lúc đó tôi đã đổ chất chống đông." Nhưng ngay sau đó, cô vội vàng sửa lại, "Ý tôi là nước ép Việt Quốc." Sự căng thẳng rõ rệt trên khuôn mặt Stacy không thể che giấu được. Khi bị hỏi tiếp, Stacy ngay lập tức cáo buộc cảnh sát đang cố gài bẫy mình
và từ chối trả lời thêm bất kỳ câu hỏi nào. Dù lời lỡ miệng của Stacy là một dấu hiệu rõ ràng cho thấy bà ta chính là hung thủ, nhưng cảnh sát vẫn chưa vội bắt giữ. Họ quyết định tăng thêm áp lực cho tên sát nhân bằng cách tiếp cận con gái lớn Ashley tại trường học. Cảnh sát đã thông báo cho Ashley rằng cha ruột của cô, Michael, đã qua đời do bị ngộ độc dung dịch chống đông, giống như David. Mối quan hệ giữa Ashley và mẹ vô cùng gần gũi, khiến cô không thể tin rằng chính mẹ mình lại là người gây ra những điều khủng khiếp này. Dù cảnh sát có đưa ra bao nhiêu bằng chứng, Ashley vẫn không thể chấp nhận sự thật rằng mẹ cô có thể là kẻ sát nhân. Trong khi cảnh sát đang điều tra vụ án, một tình huống bất ngờ xảy ra với Ashley. Một buổi sáng, Bree bất ngờ nghe thấy những âm thanh nôn mửa phát ra từ phòng của chị gái. Vì quá lo lắng, cô bé lập tức chạy vào phòng và kinh hoàng khi thấy chị gái nằm bất động trên giường, khuôn mặt trắng bệch, không còn phản ứng. Ashley đang trong tình trạng hôn mê sâu, hơi thở yếu ớt và xung quanh có dấu vết nôn mửa. Mặc dù Bree cố gắng lay động và gọi tên chị, nhưng Ashley không hề tỉnh lại. Quá hoảng loạn, Bree ngay lập tức gọi điện cho mẹ để thông báo về tình trạng khẩn cấp của chị gái. Stacy nhanh chóng có mặt và ban đầu vẫn giữ bình tĩnh, cho rằng Ashley chỉ bị say rượu. Bà ta khẳng định rằng con gái mình chỉ cần nghỉ ngơi và sẽ khỏe lại. Tuy nhiên, trước sự khẩn trương của Bree và dấu hiệu nguy kịch của Ashley, Stacy không còn cách nào khác ngoài việc gọi cấp cứu. Khi đội cứu thương đến hiện trường, họ nhanh chóng phát hiện rằng phòng của Ashley tràn ngập những chai rượu đã uống cạn, cùng với một lọ thuốc kê đơn cũng đã hết. Sự kết hợp giữa rượu và thuốc này khiến tình trạng của Ashley trở nên cực kỳ nguy hiểm. Ngay lập tức, họ tiến hành sơ cứu tại chỗ và đưa cô vào bệnh viện trong tình trạng tạm thời ổn định. Tại bệnh viện, các bác sĩ tiến hành xét nghiệm và phát hiện ra một sự thật kinh hoàng. Trong cơ thể của Ashley có chất độc. Điều này đặt ra nhiều nghi vấn về việc liệu tình trạng của Ashley có liên quan đến những sự kiện đã xảy ra trước đó với cha ruột Michael Wallace và cha dượng David Caster hay không. Các dấu hiệu của Ashley hoàn toàn giống với triệu chứng ngộ độc, và điều này khiến các bác sĩ không thể không nghi ngờ. Trong lúc này, khi Stacy đang tóm tắt tình hình cho tổng đài 911, bà ta bất ngờ phát hiện ra một tờ giấy viết tay nằm ngay bên cạnh Ashley. Nội dung trên tờ giấy lập tức thu hút sự chú ý của Stacy. Thay vì tập trung vào tình trạng nguy kịch của con gái, bà ta bắt đầu đọc từng từ trong tờ giấy mà con gái để lại cho nhân viên tổng đài nghe. Tờ giấy này dường như quan trọng với Stacy hơn cả tính mạng của con gái mình, khiến cảnh sát và người xung quanh càng thêm nghi ngờ về động cơ và hành động của bà ta. Các bác sĩ cho biết, nếu em gái Bree không phát hiện kịp thời, chỉ chậm thêm khoảng 10 phút nữa thôi, Ashley có thể đã không qua khỏi. Trong khi Ashley đang chiến đấu để giành giật sự sống, cảnh sát đã nhận được một bức thư tuyệt vọng ngay bên cạnh cô do mẹ ruột đưa lại. Dù bức thư chỉ vỏn vẹn 750 từ, nhưng nội dung bên trong lại khiến tất cả phải choáng váng. Trong thư, Ashley thú nhận rằng cô có liên quan đến sự ra đi của cả cha ruột Michael và cha dượng David. Cô mô tả chi tiết cách mình đã hạ độc cả hai người bằng dung dịch chống đông. Và những thông tin này hoàn toàn trùng khớp với những chi tiết mà cảnh sát chưa từng công khai. Việc này lập tức khiến bức thư trở thành một bằng chứng quan trọng, được coi như lời thú tội của một kẻ sát nhân. Tuy nhiên, liệu Ashley, người đang nằm bất tỉnh trên giường bệnh, thực sự có phải là người viết bức thư này không? Quay trở lại năm 1999, khi cha ruột Michael bắt đầu mắc phải căn bệnh kỳ lạ và qua đời đột ngột, Ashley khi đó mới chỉ 11 tuổi. Liệu một cô bé nhỏ tuổi như vậy có thể thực hiện một tội ác tàn độc và tinh vi đến mức gần như không để lại dấu vết nào? Và tại sao đến giờ cô bé vẫn nhớ từng chi tiết? Việc này dường như quá khó tin đối với cảnh sát và các thám tử. Cảnh sát phát hiện bức di thư có rất nhiều điểm đáng nghi ngờ. Bức thư này không phải được viết tay, mà là một bản in và không hề có bất kỳ nét bút nào của Ashley, kể cả chữ ký. Điều này làm dấy lên một khả năng rằng có ai đó đã làm giả bức thư để đổ tội lên đầu Ashley.
sau đó dàn dựng vụ ngộ độc của cô bé. Cảnh sát bắt đầu chuyển hướng nghi ngờ về Stacy. Dù tỏ ra lo lắng cho sức khỏe của con gái và đi đi lại lại trên hành lang bệnh viện, nhưng dường như sự lo lắng này không phải vì sức khỏe của cô bé, mà có thể vì một nỗi sợ lớn hơn. Bà ta sợ rằng Ashley sẽ tỉnh lại và tiết lộ sự thật. May mắn thay, Ashley đã tỉnh dậy sau khi được cấp cứu kịp thời. Khi cô phủ nhận việc viết bức thư tự thú và khẳng định không hề biết gì về nội dung bên trong, mọi sự dường như bắt đầu đổ vỡ. Ashley, người từng hoàn toàn tin tưởng vào mẹ mình, bỗng nhận ra có thể chính người mẹ thân yêu nhất của cô đã dàn dựng tất cả. Cô đau đớn khi nhận ra mẹ cũng có thể dễ dàng lấy đi sinh mạng của mình chỉ để trốn tội. Cảnh sát lập tức bắt giữ Stacy ngay tại bệnh viện với cáo buộc sát hại chồng thứ hai, David, và cố gắng hãm hại chính con gái mình. Sự ra đi của người chồng đầu tiên, Michael, dù đã trôi qua nhiều năm, nhưng bằng chứng dần hé lộ những bí mật mà Stacy đã che giấu bấy lâu. Năm 2009, phiên tòa xét xử Stacy Caster chính thức diễn ra. Ashley mặc dù cảm thấy tổn thương và vô cùng đau đớn, nhưng cô bé đã quyết định trở thành người làm chứng trước tòa, tố cáo rằng Stacy đã đầu độc và cố gắng hãm hại cô. Bên công tố đưa ra hàng loạt bằng chứng thuyết phục, bao gồm di chúc giả mạo của David và các kết quả khám nghiệm cho thấy chất chống đông trong thi thể của Michael. Sau nhiều ngày tranh luận căng thẳng, Stacy Caster bị kết án tù chung thân không ân xá với tội danh hạ sát cấp độ 2. Tuy nhiên, câu chuyện về góa phụ đen Stacy Caster khép lại vào ngày 11 tháng 6 năm 2016, khi bà ta được phát hiện đã qua đời trong tù do một cơn đau tim. Cái kết bi thảm của Stacy đã đặt dấu chấm hết cho cuộc đời đầy tội ác của một người phụ nữ cô độc. Nhưng những hậu quả mà bà ta gây ra sẽ mãi mãi ám ảnh những người liên quan. Vụ án về người phụ nữ ham vinh hoa phú quý đến mức sẵn sàng ra tay sát hại người thân yêu đã làm rúng động dư luận Mỹ trong một thời gian dài. Không ai có thể tin rằng một người vợ, người mẹ lại có thể nhẫn tâm hãm hại không chỉ một mà cả hai người chồng của mình, thậm chí còn cố gắng đầu độc chính con gái ruột. Sự tàn nhẫn và tính toán lạnh lùng của Stacy khiến dư luận bàng hoàng và phẫn nộ. Trên các phương tiện truyền thông, Stacy Caster bị gọi là Black Widow, góa phụ đen, kẻ nhẫn tâm lợi dụng hôn nhân để che đậy tội ác và trục lợi cá nhân. Vụ án này không chỉ đem lại nỗi đau cho người ở lại, mà còn là lời nhắc nhở rằng đôi khi những người thân cận nhất lại cũng có thể là những người nguy hiểm nhất. Lòng tham, sự thao túng và toan tính có thể đẩy con người vào những hành động tàn độc không tưởng. 6. Thảm án cặp đôi họa sĩ 60 nhát dao và 11 năm săn lùng hung thủ. Xin chào các bạn. Nếu như mình nói là vụ án mà mình sắp kể với các bạn bây giờ, thậm chí còn khiến các bác sĩ pháp y phải khiếp đảm, thì các bạn có ở lại xem đến cuối không? Vụ án này nói về một cặp đôi họa sĩ bị xuống tay lấy đi sinh mạng tại chính nhà riêng của họ. Người phụ nữ bị tấn công đến 42 nhát dao, người đàn ông cũng bị tương tự với 16 nhát, tổng cộng 60 nhát. Một vụ án hội tụ đủ các yếu tố kinh dị, kỳ bí, giật gân. Các điểm tình nghi xuất hiện liên tục nhưng luôn bị loại trừ. Vậy vụ án này phức tạp và man rợn như thế nào mà đến cả những người chuyên tiếp xúc với hàng loạt các vụ án mạng cũng phải dùng mình? Ngày 4 tháng 3 năm 2000, tại đảo Cổ Lãng Tự, Hạ Môn, Phúc Kiến, Trung Quốc, đồn cảnh sát đột ngột nhận được một vụ báo án khẩn cấp. Một ông lão cho biết nhà hàng xóm của ông đã xảy ra sự cố gì đó có vẻ rất nghiêm trọng. Cảnh sát đến hiện trường và phát hiện những gì xảy ra thực sự vô cùng kinh hoàng. Họ liền báo cáo cho cấp trên. Cảnh sát điều tra ngay lập tức có mặt tại hiện trường. Vừa đến nơi, họ đã có thể ngửi thấy một mùi tanh của máu thoang thoảng trong không khí. Các bác sĩ pháp y khi nhìn thấy hiện trường cũng không khỏi bàng hoàng, hoảng sợ. Người đàn ông đang quỳ ở đầu giường, còn người phụ nữ thì nằm úp mặt xuống ở mép giường. Cả hai nạn nhân đều bị dính băng dính quanh tay, cổ, miệng và chân. Có thể vì vậy mà họ không có khả năng phản kháng khi hung thủ ra tay. Khám nghiệm pháp y cho thấy người đàn ông bị tấn công 16 nhát, còn người phụ nữ bị đến tận 42 nhát. Các vết thương đều có độ sâu khoảng 2 đến 3 cm. Hung khí có lẽ là một con dao. Nhưng điều khiến cho người ta không thể hiểu được
là nếu đã trói hết tay chân của nạn nhân như vậy rồi, hung thủ có thể lấy mạng nạn nhân chỉ sau một vài nhát. Tại sao kẻ này lại cần phải tấn công liên tiếp đến man rợn như vậy? Điều đáng ngạc nhiên hơn là chỉ khi nạn nhân úp mặt vào chăn, kẻ thù ác mới ra tay liên tục một cách ngẫu hứng. Liệu hành động ngông cuồng này có ý nghĩa đặc biệt gì hay không? Căn nhà nơi hai nạn nhân được phát hiện là một căn nhà có 2 phòng ngủ và 1 phòng khách. Từ phòng ngủ, phòng khách đến phòng làm việc đều nối liền nhau theo hướng từ Bắc đến Nam. Cảnh sát phát hiện trong phòng làm việc có rất nhiều bức tranh dầu chưa hoàn thiện. Khung cảnh xung quanh có phần bố trí lộn xộn và có dấu vết bị đảo lộn rõ ràng. Hung thủ dường như đang tìm kiếm điều gì đó. Điều kỳ lạ nhất chính là chiếc vali được tìm thấy tại hiện trường. Bề mặt chiếc vali có nhiều dấu vết phá hủy, khả năng là từ những vết chém. Bên trong vali lại không có gì cả. Người ta cũng không xác định được bên trong đã từng chứa vật gì. Hơn nữa, cửa sổ tại hiện trường cũng không có dấu vết mở khóa hoặc bị đột nhập. Cũng không có dấu vết của việc leo trèo. Từ điểm này có thể suy luận hung thủ có thể quen biết với hai nạn nhân, nhưng cũng không loại trừ trường hợp lừa được nạn nhân mở cửa bằng cách khác. Nhưng kỳ lạ là lại không tìm thấy dấu vân tay nào tại hiện trường vụ án. Vậy chứng tỏ kẻ sát nhân đã đeo găng tay khi thực hiện tội ác, có sự chuẩn bị vô cùng kỹ lưỡng và mưu đồ đã lâu. Giờ thì chúng ta sẽ tìm hiểu về một vài thông tin của nạn nhân. Nạn nhân nam tên là Lư Thành, người Giang Tô. Ông dùng việc dạy học và bán tranh để kiếm sống khi đến Cổ Lãng Tự vài năm trước. Ông là một họa sĩ nổi tiếng tại địa phương. Còn nạn nhân nữ là Phùng Diễm, bạn gái của Lư Thành. Vậy cặp đôi họa sĩ này đã bị hại tàn nhẫn đến vậy là vì lý do gì? Điều đầu tiên gây nghi ngờ cho cảnh sát điều tra đó là ngay khi bước vào cửa, họ đã ngửi thấy một mùi dầu thông vô cùng đậm đặc. Dầu thông là một nguyên liệu công nghiệp được sử dụng vô cùng rộng rãi. Đây cũng là chất pha quan trọng trong sơn dầu. Vì nạn nhân là họa sĩ, nên việc hiện trường có dầu thông cũng không phải là điều gì đặc biệt. Nhưng cảnh sát điều tra lại cảm thấy mùi hương tại hiện trường vô cùng kỳ lạ, nhưng lại không thể nói được chính xác là lạ ở điểm nào. Đồng thời họ cũng phát hiện có vài điếu thuốc lá tại hiện trường và một số túi bánh quy. Cảnh sát còn phát hiện trên sàn có 2 cây nến đỏ vô cùng kỳ bí. Trong phong tục xa xưa, chỉ khi cưới người ta mới đốt nến đỏ. Các nhà điều tra không thể hiểu được tại sao hung thủ lại đốt nến đỏ khi thực hiện hành vi phạm tội. Liệu có yếu tố tâm linh nào ẩn chứa đằng sau 2 cây nến này hay không? Tâm lý của tên hung thủ này quả thực vô cùng khó đoán. Ngoài ra, hiện trường còn xuất hiện rất nhiều dấu chân không theo bất cứ một trật tự nào. Trong số đó, có 2 dấu chân đặc biệt đáng nghi. Có khả năng nghi phạm sau khi phạm tội đã ở lại một lúc. Dựa vào dấu chân, có thể thấy hung thủ có ít nhất 2 người. Nhưng điều khiến cho cảnh sát không ngờ đến là một trong 2 dấu chân này sau này sẽ trở thành bằng chứng đanh thép để xác định hung thủ thật sự. Sau đó, nhóm điều tra đã tiến hành điều tra đối với những nghi phạm. Sau khi triển khai truy bắt toàn diện, một vài thành viên khác cũng bị bắt giữ. Chu Đan Đan thừa nhận đã có mâu thuẫn sâu sắc với nạn nhân. Vương Thành Hải cũng thú nhận có kế hoạch để tấn công nạn nhân, nhưng tất cả vẫn đang trong thời gian sắp xếp và tính toán. Vẫn chưa kịp thực hiện thì họ đã bị hại rồi. Sau nhiều lần kiểm tra độ chính xác của lời khai, cảnh sát cũng xác định được Chu Đan Đan và Vương Thành Hải cơ bản không có thời gian để gây án. Bảng chấm công của Chu Đan Đan và đồng nghiệp đều có thể chứng minh được lời khai của cô. Vào tối ngày 2 tháng 3, Chu Đan Đan đã làm việc tại quán bar suốt đêm. Cô đã kiếm được vài trăm đồng vào tối hôm đó. Trong ngày xảy ra vụ án, Vương Thành Hải cũng không có ở Cổ Lãng Tự. Mặc dù Chu Đan Đan và Vương Thành Hải tạm thời được loại khỏi danh sách tình nghi, nhưng người yêu cũ của Chu Đan Đan, Dương Đức Hoàng, lại vào tầm ngắm của cảnh sát. Bởi vì giống như Chu Đan Đan, anh ta cũng có xung đột với nạn nhân. Vậy hiện giờ, Dương Đức Hoàng đang ở đâu? Chu Đan Đan cho biết cô đã chia tay với Dương Đức Hoàng từ lâu. Nhưng cô lại cung cấp cho cảnh sát một thông tin quan trọng. Đó là cô và Dương Đức Hoàng học vẽ cùng với một bạn học tên là Linh Thanh Cảnh. Vài tháng trước, cô ấy bị ốm. Dương Đức Hoàng đã đến thăm cô một lần. Cô nói rằng hiện mình đang kinh doanh tại Phúc Châu và còn nói rằng Lư Thành là một tên đàn ông không ra gì. Sớm muộn gì thì cô cũng sẽ khiến anh ta phải hối hận. Mặc dù Chu Đan Đan nói rằng đó chỉ là những câu nói bâng quơ trong cuộc trò chuyện, nên có lẽ không thể nào thành hiện thực được. Cảnh sát điều tra lại một lần nữa suy nghĩ về những gì được tìm thấy tại hiện trường. Dầu thông, nến đỏ, liệu chúng có liên quan gì đến nhau hay không? Có phải sau khi gây án, hung thủ muốn tạo ra hiện trường của một vụ hỏa hoạn chăng? Sau nhiều lần phân tích và đánh giá của nhóm điều tra đặc biệt,
Cảnh sát cho rằng đây là một manh mối rất quan trọng. Cuộc điều tra về người học sinh tên Linh Thanh Cảnh và Dương Đức Hoàng cũng bắt đầu. Theo những gì thu thập được từ cha của Dương Đức Hoàng là Dương Vân, thì anh hiện đang ở chỗ của anh họ tại Phúc Châu. Cảnh sát ngay lập tức đến Phúc Châu để điều tra. Nhưng khi họ đến nơi thì không tìm được Dương Đức Hoàng. Anh họ nói rằng Dương Đức Hoàng đã rời khỏi Phúc Châu từ lâu rồi. Anh cũng không biết hiện tại anh ấy đang ở đâu. Lúc này, cảnh sát phát hiện trên bàn làm việc của Dương Đức Hoàng có rất nhiều danh thiếp. Những tấm danh thiếp này có thể nói lên rằng Dương Đức Hoàng có quen biết với những người này. Cảnh sát liền tìm tới những người này để điều tra. Một người trong số họ nói rằng Dương Đức Hoàng đã liên lạc với anh ta. Cuộc gọi đó là từ một điện thoại công cộng ở gần ga tàu Phúc Châu. Cảnh sát lập tức mang theo ảnh của Dương Đức Hoàng và thực hiện các cuộc điều tra xung quanh. Theo một chủ nhà trọ, trước đó cũng có 6-7 chàng trai thuê nhà của ông ta, nhưng hiện tại họ đều chuyển đi hết rồi. Sau khi được chủ nhà nhận diện, thì người thuê nhà chính là Dương Đức Hoàng và đồng bọn của mình. Trong phòng vẫn còn rất nhiều ống tiêm và giấy nhôm dư thừa. Rõ ràng nhóm người này đã làm những chuyện phi pháp luật. Đội điều tra ngay lập tức yêu cầu sự hỗ trợ từ cảnh sát địa phương. Theo một cảnh sát dân sự, vào đầu tháng 3, anh đã đến đây để kiểm tra giấy phép tạm trú tạm vắng. Trong số họ có một vài người có vết thương trên mặt. Một người khác băng bó vết thương trên tay. Khi được hỏi thì anh ta nói rằng mình bị té xe đạp. Không rõ vết thương này có phải là từ cuộc ẩu đả với nạn nhân khi thực hiện vụ án hay không. Nhưng những gì viên cảnh sát dân sự nói sau đó lại khiến cảnh sát điều tra rơi vào bế tắc. Anh ấy nói rằng thời điểm kiểm tra giấy tạm trú là vào tối ngày 2 tháng 3. Anh ấy còn nhớ rất rõ vì có một số chàng trai không có giấy tạm trú và đã bị phạt 50 đồng. Ngày 2 tháng 3 là một thời điểm rất quan trọng vì thời gian diễn ra vụ án là khoảng 9 giờ tối ngày 2 tháng 3. Nghĩa là những vết thương của Dương Đức Hoàng và đồng bọn đã có từ trước khi vụ án xảy ra. Tiếp nữa là khoảng cách từ Phúc Châu đến Hạ Môn là 250 km. Dựa theo điều kiện giao thông lúc bấy giờ, thì ngay cả khi nhóm này xuất phát ngay sau khi viên cảnh sát rời đi, dù là bằng bất cứ phương tiện hiện đại nào đi đến Hạ Môn cũng mất hơn 3 giờ. Sau đó, bọn họ còn phải qua phà để đến Cổ Lãng Tự. Sau khi đến đảo, lại mất hơn 20 phút đi bộ mới có thể đến hiện trường vụ án. Vì vậy những người này cũng hoàn toàn không có khả năng để thực hiện vụ án. Điều tra một hồi nhưng đều không có kết quả. Kẻ tình nghi vừa xuất hiện lại bị loại khỏi danh sách nghi phạm ngày sau đó. Những dấu vết có giá trị xuất hiện đều trở nên vô nghĩa. Nếu không có tình tiết mới, vụ án này sẽ trở thành một vụ án bí ẩn, không có lời giải đáp. Cảnh sát vô cùng đau đầu. Liệu có phải họ đã nhầm thời gian gây án hay không? Chính vì vậy, họ quyết định đối chiếu lại một lần nữa với viên cảnh sát địa phương kia. Và thật không ngờ, manh mối đã xuất hiện khi họ quay lại căn nhà thuê của Dương Đức Hoàng. Bên trong căn phòng cho thuê của Dương Đức Hoàng, phát hiện một dấu chân rất mờ mịt và gần như không thể nhìn thấy bằng mắt thường. Và cảnh sát phát hiện rằng, trên dấu giày này có thể nhìn thấy chữ cái tiếng Anh mờ mờ. Dấu giày thu thập từ hiện trường vụ án trùng hợp lại rất hợp với dấu giày này. Tiếp tục khám xét, cảnh sát lật giường lên. Trên mặt đất rải đầy bụi và còn in cả một dấu giày vô cùng rõ ràng. Dấu giày này cũng trùng hợp với dấu giày mà họ tìm thấy ở hiện trường vụ án. Nhiệm vụ tiếp theo chính là so sánh và đối chiếu cẩn thận về mặt khoa học. Cả về chiều dài lẫn hình dáng đều rất khớp. Có thể nói là hoàn toàn giống nhau. Dưới sự hợp tác của cảnh sát địa phương, thông tin của tất cả những người từng cùng thuê một căn nhà đã được tìm thấy. Tuy nhiên, họ cũng đã khai báo rằng vào ngày 2 tháng 3, họ đã cùng nhau đến Sơn Nam. Khi quay về, Dương Đức Hoàng và 2 người bạn còn lại đều bị thương. Sau khi kiểm tra lai lịch, cả 3 người đều xuất thân từ huyện Chu Ninh, tỉnh Phúc Kiến. Họ là bạn thân cùng một làng. Lúc này, 3 người này được liệt vào danh sách tình nghi của cảnh sát: Dương Đức Hoàng, Lăng Khánh Cần, Trần Thanh Vân. Đội điều tra đặc biệt ngay lập tức đến quê nhà của họ để thực hiện bắt giữ. Cảnh sát vô cùng hồi hộp vì họ đã điều tra vụ án này hơn 2 tháng trời. Có lẽ họ đã sắp bắt được hung thủ của vụ án. Nhưng khi đến nơi, 3 người này lại biến mất không dấu vết. Cùng lúc này, cha của Lăng Khánh Cần cũng biến mất. 3 người cùng lúc biến mất, điều này vô cùng đáng nghi, đã gây ra sự chú ý vô cùng lớn đến ban chỉ đạo tỉnh. Họ đã ngay lập tức bị xếp vào danh sách 10 tên tội phạm quan trọng cần truy nã trên toàn tỉnh. Sau hơn 10 ngày gian khổ điều tra, cảnh sát cuối cùng cũng thu thập được dấu vết của một trong số 3 nghi phạm. Hắn đang lẩn trốn trong rừng để tránh sự truy lùng của cảnh sát. Cảnh sát liền tiến hành bắt giữ trong đêm.
Nhưng không ngờ rằng trong căn nhà nhỏ giữa núi chỉ còn vài mảnh quần áo rách, không có bóng dáng của con người. Không ai có thể nghĩ rằng họ sẽ để tuột mất kẻ tình nghi trong tích tắc như vậy. Cuộc điều tra bị kéo dài và trở nên vô cùng gian nan. Từ lúc đó, mỗi khi chỉ cần có tin tức gì, họ sẽ tiến hành đi bắt giữ ngay lập tức. Dấu vết kẻ tình nghi lan rộng từ Quảng Đông, Giang Tây, Quý Châu và nhiều nơi khác. Hành trình kéo dài hàng chục km, nhưng tuyệt nhiên không thấy bất kỳ dấu vết nào của ba nghi phạm kia. Cho đến năm 2002, tức là 2 năm sau vụ án, cảnh sát huyện Chu Ninh đột ngột nhận được một cuộc điện thoại. Kẻ tình nghi Trần Thanh Vân thực sự đã tử vong tại nhà. Câu hỏi đặt ra là tại sao có thể đột ngột xuất hiện, rồi lại đột ngột chết đi như vậy. Đội điều tra ngay lập tức đi đến Chu Ninh. Theo lời khai của bố Trần Thanh Vân, anh ta đã đột ngột trở về nhà từ đêm hôm trước. Chị Trần Thanh Vân cũng khai rằng anh ta đã nói những câu rất kỳ lạ. Chị ơi, em đã lấy mạng người ở ngoài kia. Sau đó, hai chị em đã nói chuyện đến đêm khuya. Rồi Trần Thanh Vân đi vào phòng để nghỉ. Mặc dù anh ta nói rằng mình đã giết người, nhưng điều khiến cho người ta thắc mắc là động cơ phạm tội của anh ta là gì, và hai người còn lại bây giờ đang ở đâu. Toàn bộ vụ án vẫn như chiếc diều đứt dây, không tìm ra được nguyên nhân thực sự. Thời gian lại trôi qua 1 năm, nhóm điều tra lại nghe nói cha của Dương Đức Hoàng đang đăng ký hộ khẩu cho một đứa trẻ mới sinh. Điều này ngay lập tức khiến cho cảnh sát thấy nghi ngờ, bởi Dương Đức Hoàng là đứa con trai duy nhất trong nhà. Cha của anh cũng hơn 60 tuổi rồi, không thể nào sinh con được nữa. Vậy đứa trẻ này là ai? Cảnh sát ngay lập tức triển khai theo dõi cha của Dương Đức Hoàng và những người xung quanh. Dựa trên điều tra những người xung quanh, cảnh sát đã xác định được nghi can Dương Đức Hoàng đang lẩn trốn ở Phúc Kiến. Quá trình bắt giữ đến thời điểm này diễn ra vô cùng mượt mà. Dương Đức Hoàng đã thừa nhận mình có liên quan đến vụ án của Lư Thành. Vào đêm xảy ra vụ án, Dương Đức Hoàng đã đến nhà của Lư Thành, nói dối là muốn mượn tiền để nạn nhân mở cửa. Sau khi cướp đoạt 3.000 đô la, họ đã tàn sát hai nạn nhân. Bởi vì là lần đầu phạm tội nên họ lo sợ và vô cùng căng thẳng. Sau khi trói hai nạn nhân, họ đã đắp chăn lại, rồi dùng dao xuống tay với nạn nhân một cách dã man. Sau khi thực hiện xong hành vi thủ ác, họ rải dầu thông xuống đất và đốt nến. Khi nến cháy gần sát đến mặt đất, sẽ làm cháy dầu thông và tiêu hủy hiện trường. Nhưng có lẽ là ý trời, sau đó cả hai cây nến đã tắt. Mặc dù vụ án đã được làm rõ, Dương Đức Hoàng đã bị kết án tử hình, những cảnh sát điều tra vụ án cảm thấy có gì đó không yên tâm. Bởi vì một nghi phạm còn lại vẫn chưa bị bắt giữ, đó chính là Lăng Khánh Cần. Trong nhiều năm trôi qua, hình ảnh của Lăng Khánh Cần đã in sâu vào tâm trí của cảnh sát. Thậm chí đã trôi qua 11 năm, nhưng Lăng Khánh Cần vẫn là một nỗi ám ảnh không thể nào giải quyết. Trong 11 năm trôi qua, đội điều tra đã về quê của Lăng Khánh Cần đến 11 lần. Mỗi lần đều là từ vài ngày đến vài tháng, nhưng đều trở về tay không. Năm 2011, cảnh sát đã triển khai chiến dịch để tìm ra Lăng Khánh Cần trong vòng 7 tháng. Đội điều tra được tái tổ chức, chuẩn bị sẵn sàng để truy bắt đối tượng tình nghi còn lại của vụ án từ 11 năm trước. Cảnh sát đến Chiết Giang, Thượng Hải và các nơi khác để điều tra gia đình của Lăng Khánh Cần. Cuộc điều tra bí mật toàn diện được triển khai. Có lẽ lần này họ có thể kết thúc được vụ án kéo dài 11 năm rồi. Chẳng bao lâu sau, Chiết Giang đã gửi tin tức đến. Anh trai của Lăng Khánh Cần đã tiết lộ cho người khác biết rằng Lăng Khánh Cần và cha ở Quảng Đông đã vay tiền để mua thiết bị. Đến đây, có lẽ không cần phải quá ngạc nhiên khi cha của Lăng Khánh Cần cũng biến mất vào thời điểm anh ta đang bị truy lùng. Lý do chính là để cùng chạy trốn với con trai. Đội điều tra ngay lập tức đến Chiết Giang, đến Quảng Đông, thành phố của vật liệu xây dựng, nhưng họ lại mông lung, mơ hồ ở đó. Họ không biết cửa hàng nào mới là cửa hàng kinh doanh thiết bị của hai cha con kia. Chính vì vậy, đội điều tra không dám rút dây động rừng. Nếu lỡ như tuột mất lần này, có thể họ sẽ lại phải đợi thêm 11 năm đằng đẵng nữa không chừng. Đội điều tra đã phân loại các xưởng gia công đá và kính. Cuối cùng cũng tìm được một xưởng có người chủ đáng nghi. Nhưng họ lại cảm thấy không chắc chắn, vì cũng đã 11 năm trôi qua, ngoại hình của Lăng Khánh Cần có lẽ cũng có sự thay đổi. Vì vậy họ vẫn chưa thể xác định liệu đây có thực sự là Lăng Khánh Cần mà họ đang truy bắt hay không. Đội trưởng đội điều tra vô cùng tức giận, yêu cầu các điều tra viên nhớ lại tỉ mỉ đặc điểm của Lăng Khánh Cần. Khoảnh khắc đó, cảnh sát liền nhớ đến một chi tiết mà Dương Đức Hoàng đã cung cấp. Lúc gây án, Lăng Khánh Cần bị thương trên mặt đã để lại một vết sẹo. Vừa hay, tên chủ cửa hàng này cũng có vết sẹo y hệt.
Đội điều tra đặc biệt ngay lập tức quyết định bắt giữ Lăng Khánh Cần. Cuối cùng, sự truy nã kéo dài dòng dã suốt 11 năm cũng thực sự đi đến hồi kết. Lăng Khánh Cần cũng không hề phản kháng khi bị bắt. Anh ta thú nhận rằng, sau khi gây án, anh như chó lạc mất nhà, suốt ngày lo lắng không nguôi. Sau đó, anh cùng cha mình trốn vào rừng sâu. Bởi cha anh là thợ chặt gỗ, anh đã đi theo cha của mình để chặt gỗ kiếm sống. Chẳng mấy chốc cũng trôi qua 4 năm. Trong vòng 4 năm đó, hầu như đêm nào anh ta cũng đều gặp ác mộng. Năm 2004, Lăng Khánh Cần đã thay tên đổi họ và đi làm ở Quảng Đông. Sau đó anh ấy mở cửa hàng gia công riêng. Nếu không phải vì tội ác thời trẻ của mình, thì có lẽ bây giờ anh ta đã có thể tự lực bằng chính đôi tay của mình. Nhưng thật đáng tiếc, bất cứ hành động sai trái nào cũng đều phải trả giá. Và cuối cùng sau 11 năm, Lăng Khánh Cần cũng phải chịu khuất phục trước pháp luật và lương tâm của chính mình. Vậy là vụ án của chúng ta hôm nay cũng đến hồi kết. Các bạn thấy sao về vụ án này? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những vụ án hấp dẫn trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.